Em tự hào là em hiện tại bây giờ mới đang tinh khiết. Mới tắm hả? Ý tinh khiết ở đây là còn zin á. Còn zin? Vâng, đúng rồi. Nói còn zin thì tưởng bạn mới tắm. Chắc chắn không? Dạ chắc anh. Coi liền kìa. Dạ chào chị ạ. Zin chỗ nào? Có ai sờ soạn ve vuốt gì chưa? Dạ chưa luôn chị. Chưa luôn? Dạ. Em có vấn đề gì không? Không trời ơi, em 100% đó chị. Chưa quen ai? Chưa nắm tay, chưa hung hít gì Dạ hết? vâng đúng rồi chị. Đáo quá ha. Bạn tên gì? Em tên Trần Văn Lộc, em năm nay 25 tuổi. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Làm nghề gì bạn? Dạ, em hiện tại đang làm nhân viên y tế học đường ạ. Mời bạn gái. Dạ em chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường, chào quý vị khán giả. Em tên là Đậu Thị Hậu ạ. Em năm nay 25 tuổi ạ, cũng làm nhân viên y tế học đường ạ. Ủa? Sao giống nhau vậy? Ủa, cụ thể công việc đó là làm gì em? Ở trong trường học làm hồ sơ, sổ sách, rồi khám sức khỏe. Nói chung là mọi thứ luôn chị. Quê em ở đâu? Hoa Thành Quế ạ. Hoa Thanh Quế là đâu anh Linh? Quê Thanh Hóa. Đúng rồi. Trời ơi, bữa nay tôi bị... Em vô đây lâu chưa? Em vào đây cũng gần được 2 năm ạ. À, bây giờ mình ở đây, mình ở với ai, ở đâu? Em ở với bà con ạ. Bạn quê ở đâu? Dạ em ở Đồng Nai luôn anh. Quê Đài Nông. Ở đâu? Quê ở Đài Nông. Đồng đó. Em giới thiệu về mình một chút xíu những cái ưu điểm của mình. Dạ ưu điểm của em chắc là cũng biết nấu ăn, sửa điện hoặc là sửa xe máy. Biết sửa điện, sửa xe máy luôn. Dạ Rồi, con vâng. gái mà men vậy. Rồi sở thích của mình thích cái gì? Em thì thích đi bơi nhưng mà bơi không nổi lên được. Với lại em thích ăn bằng luộc. Bạn thích ăn gì? Dạ em thích ăn kem ạ. Một người thích ăn mực luộc, người thích ăn kem. Chà. Mà hôm nay nó ăn Mực mà ăn chung với kem chắc đau bụng. trời con á. Khuyết điểm của em là cái gì? Sợ ma chị. Em thấy con ma lần nào chưa? Chưa. Chưa sao sợ? Mắt mới không thấy sợ nó. Không thấy mới sợ, thấy rồi là không sợ anh ạ. Có bao giờ em nằm mơ em thấy ma chưa? Em nằm mơ thấy anh thôi. Nằm mơ thấy anh Linh. Trời ơi. Nằm mơ thấy anh Linh mà sợ ma, có nghĩa anh Linh cỡ như con ma vậy đó. Bạn hãy kể ưu khuyết điểm của bạn đi. Dạ vâng, các cái ưu điểm của em á thì là nhiệt tình, vui vẻ, hòa đồng. Em tự hào là em hiện tại bây giờ mới đang tinh khiết. Mới tắm hả? Ý tinh khiết ở đây là còn zin đó anh. Còn zin. Vâng, đúng rồi anh. Nói còn zin thì tưởng bạn mới tắm. Chắc chắn không? Dạ Bạn chắc coi, anh. coi liền kìa. Dạ chào chị ạ. Zin chỗ nào? Có ai sờ soạn ve vuốt gì chưa? Dạ chưa luôn chị. Chưa luôn. Dạ. Em có vấn đề gì không? Không trời ơi, em 100% đó chị. Chưa quen ai? Chưa nắm tay, chưa hung hít gì Dạ hết? vâng đúng rồi chị. Nắm thử cái coi có điện gì không? Có không chị? Sao tay ướt nhẹp vậy? Nè, em nắm tay chị em thấy có gì không? Dạ bình thường chị. Bình thường hả? Dạ vâng. Bất bình thường mới nguy hiểm. Dạ vâng đúng rồi chị. Có sợ ma không? Dạ không chị. Sợ ma tuyệt đối không luôn. Bên đó cần người ngủ chung để đỡ sợ ma. Nếu vậy càng tốt chị. Càng tốt ha. Nhưng mà bây giờ đó giờ chưa có bồ. Dạ vâng. Bây giờ nếu quen bồ thì bao lâu đám cưới được? Trong khoảng 1 năm mình tìm hiểu có thể. Có chuẩn bị gì chưa? Có hết rồi chị. Có gì? Khai thử nghe coi. Nói chung về tiền đám cưới thì có. Rồi nhà thì ở quê thì có. Còn nếu mà sống ở trên đây thì sẽ lo sau. Nhà có ở dưới quê. Nhưng mà bây giờ nếu không chịu ở quê, ở trên đây thì ở sẽ đâu? tính sau. Thì bán nhà dưới quê mua nhà ở đây. Nhưng mà tiền là tiền của em hay là tiền của ba mẹ em? Tiền về đám cưới á. Thì là tiền của em. Tiền của em. Vâng. Còn đất nhà thì của bố mẹ em. Anh em đông không? Dạ nhà em có 2 anh chị em thôi. Có mấy miếng đất? Dạ nhà thì có một mặt đất thôi. Mảnh đất phải chia hai chứ. Chết rồi. Đâu phải mình em lấy hết đâu. Rồi sao? Thì hiện tại bây giờ chị em đi lấy chồng rồi. Có gia đình rồi. Lấy về nhà chồng ở rồi đúng không? Dạ vâng đúng. Khỏe. Đất nó quen. Bây giờ có cái khuyết điểm gì không? Dạ có chị. Khuyết điểm gì? Sợ dán chị. Sợ gián. Đứa sợ ma, đứa sợ gián. Tối vô cái mình thả một con gián vô phòng. Anh sợ gián á, cái nhỏ kia anh Quyền Linh lú ra nhắc ma, sợ ma, cái hai đứa ôm nhau. Hay chị. Hồi đó dưới quê có bạn trai chưa? Dạ có rồi chị. Có rồi phải không? Là mình có kinh nghiệm hơn phải không? Bên đó chưa có gì hết trơn á, em cảm thấy là phấn khích về cái thông tin đó hay là em cảm thấy e ngại về cái thông tin đó? Em vui mừng chị. Vui mừng. Dạ. Hồi mà kéo màn lên mà em thấy được, em chủ động tấn công, em tỏ tình ta luôn được không? Dạ không ạ. Sao vậy? Bạn con trai bạn phải tấn công chứ em. Con trai mà người ta chưa có kinh nghiệm, người ta non nớt, mình có kinh nghiệm hơn. Nói nghe nè, bây giờ á bạn bên đây á là chưa biết cảm giác hung thế nào. Em diễn tả cái nụ hôn đầu đời cho bạn này khoái, các bạn đồng ý liền à. Sao cảm giác cái nụ hôn đầu đời sao?
Nó bình thường à. Hả? Vậy bạn kia đâu có thích đâu. Nó có gì phiêu liên không? Để bạn thử đã, bạn mới thêm biết được. Cho thử không? Cho hôn má được. Hôn má, hôn má kỳ quá, hôn má ai hôn được. Không, trả giá được mà. Còn không nhào vô chụp hung đại, anh về anh nói bên kia vậy đó. Hôn đại nha, khi nào hôn đại nha. Đâu phải con dáng đâu mà sợ. Ừ. Méo tay nha. Cho hung rồi. Được anh, cái này được anh. Mở ra thấy cười cái nhào vô hốt liền nha. Hồi nãy nắm tay chị thôi mà tay run mà lạnh ngắt luôn. Mà bây giờ em để hung cái chắc cái xỉu tại đây luôn. Thôi Không có đâu chị em ơi. nhân viên mà em hô hấp luôn. À đúng rồi, đây nhân viên hô hấp luôn. Trời ơi. Ủa bữa nay em tới đây có ai đi theo ủng hộ không? Dạ có chú gì với bạn của em ạ. Đó. Chào chú, chào gì? Dạ, xin chào chương trình, chào anh Quỳnh Linh, chào chị Cát Tường. Thấy bạn này sao? Còn bây giờ nhìn thì thấy được rồi. Có cái ca hô hấp tại đây chú thấy ổn không? Thì cũng có thể à. Được ha chú ha? Dạ. Hình mẫu lý tưởng của bạn trai là như thế nào? Dạ về cái ngoại hình thì em không có quan trọng cho lắm. Em chỉ quan trọng về cái tính cách thôi ạ. Em có thích không thích điểm nào ở người đàn ông không? Không thích ra trường, không thích bụng bự. Mắt mũi miệng rồi cần cái gì không? Không, mắt đừng có nhỏ quá gì. Mắt nhỏ model Hàn Quốc đẹp có gì đâu. Nhưng mà nhìn dê lắm anh ơi. Ủa bộ ai mắt nhỏ dê hả? Dạ vâng. Bạn thôi đụng chạm nhiều nha. Bây giờ em không thích điều gì ở người phụ nữ? Dạ không thích là tính bốc đồng, cố chấp, ngang bướng. Với lại không thích con gái nhậu. Có nhậu không? Em không biết. Không biết. Không biết nhậu được, tốt rồi. Dạ vâng. Em có phải là mẫu đàn ông sợ vợ không? Dạ không ạ. Chỉ là mẫu đàn ông sợ dáng thôi. Bảo đảm những người sợ dáng là những người sợ vợ. Không có đâu anh. Dáng còn sợ, không lẽ vợ không sợ? Vợ bự hơn con dáng. Cái con vợ nó còn ghê hơn con dáng nữa. Đúng rồi. Có đưa ra cái mẫu người đàn ông lý tưởng mình là người như thế nào không? Ngoại hình ưa nhìn chị, cao 1m67 trở lên ạ. Không gầy và không mập. Không đen gầy hoặc hả? là người chứ đừng có gầy. Bởi vì bạn quá mập. Rồi kéo mang lên. Nôn cặp này quá. 3, 2, 1. Nhào vô. chào Dạ. em. Anh có giỏ quà anh tặng. Dạ em cảm ơn. Nãy giờ em có nghe anh nói rồi thì em cảm nhận anh thế nào? Dạ em thấy cũng bình thường anh. Vậy anh cảm nhận em thế nào? Anh thấy em rất là được. Được thôi à? Đúng rồi, xinh. Giờ lên trên đây em chẳng biết hỏi gì nữa đấy. Em chỉ muốn hung thôi. Nói chuyện về tình yêu đi. Em có dự định kết hôn gì chưa? Cuối năm hoặc sang năm anh. Sau này giả sử như mà mình có kết hôn nữa thì em muốn sống ở quê anh hay là sống ở trên thành phố hay là ở đâu? Nếu mà ở quê anh xin được việc cho em thì em về đó. Con cái sao? Thì đẻ 2 thôi anh. Nổi không? Anh thì dạ dư xăng anh ơi. Xăng thì còn nguyên thùng mà. Cười cũng có duyên ghê nha. Em cảm nhận về anh ấy thế nào? Thì cũng dễ thương, nhìn cũng cứ hơi gầy một xíu thôi. Nhìn thẳng vô mắt bạn ấy, 4 mắt nhìn nhau như trâu trợn trắng. Bạn nam hôm nay có đi với ai không? Dạ có ạ, em đi với cô đồng nghiệp và các bạn ạ. Cô thấy cháu gái tương lai mình được không ạ? Xin chào cô Cát Tường với lại chú Huyền Linh. Dạ. Tôi là đồng nghiệp của em Lộc, làm chung một bộ phận nhỏ của một cơ quan lớn ở tại Đồng Nai. Thì theo chương trình nãy giờ tôi theo dõi thì tôi thấy cặp này thì cũng được á. Hiện tại giờ thì em Lộc thiếu người chăm sóc cho nên cũng hơi gầy. Thì bây giờ á là có thể là em về là em chăm sóc tốt thì em Lộc nó đỡ gầy hơn bây giờ. Được hả cô ha? Được. Hết giờ. Sau 3 tiếng đếm thì sẽ có kết quả ha. Suy nghĩ thật kỹ và quyết định. 1 2 3. Hình như tặng cặp nhẫn cưới cho mình. Em có thể đọc dùm anh cái dòng chữ này được không? 2525 1325. Tức là yêu anh, suốt đời yêu anh. Ủa sao dịch số qua chữ lại? Dạ vâng. Cho chữ đó anh. Yêu anh
Suốt đời. Suốt đời yêu yêu anh. anh. Đâu yêu anh thì cái gì 2 năm là Dạ yêu anh. 2 năm 13 2 năm. 2 năm Cái 2 năm là yêu anh Dạ 13 là suốt đời, suốt đời 2 năm là yêu anh. yêu anh. Ở đâu ra cái quy tắc dịch vậy vậy? Mà trên mạng Khi mà em dịch lại em phải dịch như vậy nó mới đúng. Yêu em suốt đời yêu em, như vậy nó mới đúng. thôi hai bạn đứng ở đây đó, tặng hai cái đi. Bây giờ á, cái món quà là nó vừa là hai mà lại vừa là một. Một tức là nó thể hiện là yêu em suốt đời yêu em, tấm lòng của anh dành cho em. Anh sẽ xin giữ lại một hộp quà, đó là yêu em để coi như anh tự nhắc nhở với anh là suốt cuộc đời này anh chỉ có yêu em và yêu em mà thôi, không yêu ai khác. Còn cái phần quà này thì anh sẽ gửi cho em và coi như là thể hiện cái tình cảm của anh, đó là suốt đời chỉ yêu em mà thôi. Dạ vâng, em cảm ơn. 2 năm 1 3 2 năm. Yêu em suốt đời yêu em. Cố gắng nha, tôi cũng tự tin vô cái sự tự tin của bạn. Dạ cảm ơn chị. Hôm nay bạn có đi với ai không? Dạ em đi với một người bạn thân của em. Xin chào anh. Chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường ạ. Thì từ nãy giờ là em nghe bạn em chia sẻ thì có một điều đúng và một điều sai. Mà bạn nói là rất là thật thà thì điều đó rất là đúng. Tại vì mỗi lần mà em kể gì chuyện đó mà nó bí mật hay gì là lúc nào cũng thật thà kể cho người của em hết. Thật thà là nhiều chuyện. Còn cái chuyện Rồi chào bạn. Bạn có thể giới thiệu lý lịch trên ngang của mình cho bạn gái bên kia biết. Em tên đầy đủ là Dương Hải Đăng Linh, 29 tuổi. 29 tuổi. Hiện tại là kỹ sư điện tử và đang làm việc và công tác ở Trung tâm Đào tạo Nghiên cứu Thiết kế Vi mạch của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh. Rồi bạn bên kia. Em là Nguyễn Thị Thúy Trâm mà hiện tại em là nhân viên ngân hàng. Năm nay em 26 tuổi ạ. Rồi hai bạn này ai nói cũng nhanh hết trơn ha. 26 tuổi, anh làm công việc ở đó lâu chưa? Dạ em làm được 3 năm rồi chị. Ở đó có nhiều nam không? Dạ nhiều chị. Tại sao lại Tại vì nam có người yêu với lại có gia đình hết rồi. cái điểm mạnh của bạn là gì? Dạ điểm mạnh của em là dễ thương, vui vẻ, hòa đồng mà. Dễ thương, vui vẻ, hòa đồng mà không tìm được một người đối tượng nào cho mình, phải nhờ đến chương trình. Cái lý do này nó trong trên lắm chị. Trong trên sao trời? Có nghĩa là người yêu mình á thì lại không hợp với mình, mà người hợp với mình lại mình không có yêu mình. Vì những lý do trong trên như thế á, mà em vẫn ế một mình. Khổ ha. Khổ lắm chị. Còn bạn trai trong môi trường của bạn có nhiều bạn gái không? Dạ em đang làm là bên kỹ thuật thì không có nhiều bạn nữ. Bạn có thể nói cụ thể cái nghề của bạn như thế nào? Dạ em làm là thiết kế chip anh. Cái con chip điện tử hả? Dạ đúng rồi. Người ta nói rằng những chàng trai mà làm về vi tính mạch điện tử này kia khô khan lắm. Dạ, Suốt đúng. ngày cứ chăm chú vô cái vi mạch đó không à, đúng không? Dạ rất là khô khan. Đó giờ yêu nhiều chưa? Chính thức thì chỉ có một mối tình thôi, nhưng mà thích thì nhiều lắm. Em thấy xinh là em thích. Nhưng mà mối tình chính thức thì chưa 1 năm. Phức tạp quá nha. Thấy xinh là thích thôi hả? Dạ. Bây giờ mình muốn tìm một người yêu của mình như thế nào? Nhất là chu đáo và thứ hai là cũng sống nội tâm xíu. Tại em cũng là một người sống nội tâm, biết cách chia sẻ với mọi người xung quanh. Về ngoại hình đó thì cao từ 1m55 đến 1m7 là ok. Dạ hơi gầy xíu cũng được. Nãy giờ bạn đã nghe như vậy thì bạn cảm nhận mình như thế nào? Có phù hợp với mình không? Dạ thứ nhất là em nghe tới vấn đề là bạn nam sống nội tâm. Mà em thì em lại thích cái người á hài hước vui vẻ, tức là thích thể hiện ra bên ngoài, chứ không có thích là cái gì cũng sống nội tâm. Dạ sống trầm là em không thích lắm. Sao kỳ vậy? Đàn ông thì phải trầm chút mới men chứ. Nói nhiều quá sao được. Tại vì em thấy em cũng nói ít rồi, cho nên em muốn cái bạn đó nói nhiều. Tức là phải có người nói và có người nghe. Ủa em, cái công việc của em là em làm gì trong ngân hàng? Dạ em làm giao dịch viên. Giao dịch viên mà nói ít rồi sao giao dịch? Dạ không, có nghĩa là trong công việc á thì mình phải nói nhiều, nhưng mà do ở ngoài đời á thì em lại khác ngược cái công việc của em. Mà tôi nghi cô này lắm nha. Cô làm ở ngân hàng mà giao dịch bao nhiêu người ra vô tiền bạc vậy mà cô không kiếm được anh nào, sao vô lý vậy? Em đã nói cái lý do của em cho chị rồi. Vậy là cô kén đúng không? Dạ. Bây giờ thật sự muốn lấy chồng chưa? Cũng muốn rồi. Muốn cái đối tượng của mình là người như thế nào? Phải là trung tình chị. Trung tình. Dạ sống là nói chung là không có nói dối, phải tin tưởng lẫn nhau, công việc thì ổn định nữa chị. Về ngoại hình bên ngoài? Chiều cao thì 1m69 trở lên, gương mặt thì dễ nhìn thôi chị. Đẹp trai thì em càng thích. Đẹp trai. Dạ. Thích ốm chị, nhưng mà khỏe chứ không có ốm mà yếu. Thích ốm mà khỏe. Dạ, tức là nhìn khỏe mạnh đó chứ không có ốm yếu bệnh bệnh. Ốm ròm á. Bên kia mặt cái ốm đấy bạn. Dạ em đúng chuẩn ốm luôn á chị. Đúng chuẩn nó luôn hả? Dạ. Nhưng mà em cũng khỏe lắm. Bạn ghét điều gì ở người bạn trai? Em ghét sự lừa dối chị. Vậy cũng đơn giản ha. Dạ đơn giản đó chị. Bây giờ quê chính là bạn ở đâu? Dạ em quê Vĩnh Long. Vĩnh Long. Dạ. Ủa nhưng mà bạn nữ thì lại không thích người bạn trai nội tâm trầm tính quá, bạn nghĩ sao? Em nghĩ là nội tâm thì nó cũng có một cái ưu điểm đó là có thể là quan tâm mọi người tốt hơn, chia sẻ mọi người nhiều việc hơn. Và em nghĩ là cái đó cũng là cái ưu điểm của em, và em nghĩ là chia sẻ với bạn đó rất là nhiều chuyện. Em không thích điểm nào ở người phụ nữ? Sống hời hợt quá, đua đòi, có tính lười. Tại vì bản thân em cũng lười rồi, có người siêng xíu bù lại. Bạn có ghen lắm không? Em nghĩ là có. Công việc của bạn nữ là thường xuyên tiếp xúc với nhiều khách hàng nam giàu có đẹp trai, nhiều tiền.
Dạ cái đó em tự tin em thì em không lo. Phải không? Dạ. Em có cái giả là ban đầu là không có tạo được ấn tượng tốt cho một số bạn nữ thôi. Tại sao vậy? Tại vì cái bề ngoài em thì nó hơi khô khan xíu. Nếu mà một câu mà nói về em á thì em là một người là có bề ngoài là vô tình lạnh lùng, nhưng mà bên trong lại tình cảm và sâu sắc. Tại sao mình không bỏ cái bên ngoài đó đi? Em cũng muốn lắm á chị. Nhìn mặt này ví dụ mình tươi tươi lên chút, mắt bạn nhìn nghiêm quá. Không được, cái bản chất nó vậy rồi. Thôi nhìn nó khô quá, dội nước vô nhiều nhiều cho nó ướt một chút ha. Dạ. Nói chung cô này là cô được hết, nhưng cô thích thể hiện bên ngoài. Cố gắng nha, tôi cũng tự tin vô cái sự tự tin của bạn. Dạ cảm ơn chị. Hôm nay bạn có đi với ai không? Dạ em đi với một người bạn thân của em. Xin chào anh. Chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường ạ. Thì từ nãy giờ là em nghe bạn em chia sẻ thì có một điều đúng và một điều sai. Sự mà bạn nói là rất là thật thà thì điều đó rất là đúng. Tại vì mỗi lần mà em kể gì chuyện đó mà nó bí mật hay gì là lúc nào cũng thật thà kể cho người của em. Thật thà là nhiều chuyện. Còn cái chuyện mà thực sự mà trầm tính thì em lại không suy nghĩ vậy. Tại vì bạn bè với nhau là mới đầu vậy thôi, nhưng mà sau này là toàn em ngồi nghe bạn ấy nói không à. Vậy bạn nữ bên kia yên tâm rồi ha. Ý hai người nãy giờ nói qua nói lại thấy hợp không? Em thấy suy nghĩ là cái cặp này mà nếu mà bạn em mà ngồi dưới đây thì đảm bảo là tim nó không nói nên lời. Tại vì em đây em cũng hồi hộp, giống cảm giác giống như Trang vậy. Vậy được ai? Bạn nam nói là nếu mà bạn ngồi dưới là bạn rất là thích cô này rồi đó. Ủa là sao, là hiện giờ là anh ngồi dưới cũng thích cô này luôn hả? Có lựa chọn quá à. Chơi không chơi chọn vợ bạn kỳ lắm. Muốn là chủ Linh kiếm người khác mai mối cho à. Cái này là đi coi mắt giùm bạn à. Không, bạn đó ý nói là đặt trường hợp là bạn dưới đây bạn biết cái tâm lý luôn. Giờ cô này hợp với bạn của mình không? Dạ quá tuyệt vời. Quá tuyệt vời phải không? Rồi. Bạn nữ mình có đi với ai không? Dạ em đi với mẹ của em ạ. Dạ chào cô. Xin chào hai MC xinh đẹp của chương trình. Theo mẹ thì mẹ thấy nhìn bên ngoài thì không thích lắm. Tại vì nó hơi gầy quá. Con cô thích gầy mà. Gầy nhưng mà khỏe, con này gầy chắc. Trời, thì đó là thôi. Khỏe. Khỏe đó. Mẹ chỉ đưa ra lời cho con tham khảo thôi. Tính tình thì nói chuyện nãy giờ cũng dễ thương rồi đó. Nhưng mà chàng trai này nói là hơi lười á. Rồi con cứ giữ tính. Theo mẹ thì thấy là thôi cái đường nào thì cũng như duyên á thì trời cho, còn không duyên thì cũng như trò chơi. Vậy thôi con tự quyết định đi. Rồi bây giờ bạn trai thuyết phục bác đi. Con cảm ơn cô đã nhận xét về con. Và thật sự thì đối với con thì ban đầu chắc chắn là không có tạo ấn tượng nhiều cho mọi người được. Nhưng mà con tin đó là thời gian con sẽ chứng minh được. Con sẽ là một chỗ dựa vững chắc cho cái người nào mà đặt niềm tin vào con. Duyên là trò chơi. Bây giờ muốn trời cho hay trò chơi? Chà, dễ thương quá trời luôn ha. Bạn bên đây tôi nghĩ rằng rất là chững chạc. Còn chuyện khỏe không thì cái chuyện đó hai người biết thôi, tôi không biết ha. Vấn đề chỗ nào bạn này là chững chạc, bạn này là có đủ cơ sở vật chất để tiến tới hôn nhân rồi đó. Tôi thấy là vậy đó. Cái ý mẹ có phải là không chịu lắm rồi. Không, ý mẹ nó hơi gầy thôi. Về nuôi cho mập lên. Đúng rồi. Cái làm biến mình đào tạo được. Dễ mà đào tạo vậy. Bạn này phải nói là về mặt tâm lý nha. Tôi nhìn tôi thấy là chuyện là hai người nhìn nhau thế nào thôi. Dạ gặp đi anh. Hả? Gặp đi hả? Dạ. Nôn hả? Nôn rồi. Thôi cho gặp nhau đi để quyết định. Nào, chúng ta kéo màn lên. Thời gian dành cho các bạn bắt đầu. Em. Thì đầu tiên thì anh có bó hoa để tặng em. Dạ. Chúc em luôn vui vẻ trong cuộc sống. Cảm ơn anh. Ốm nhưng không yếu nha. Bình thường thì thời gian rảnh rỗi thì em thường làm gì? Dạ em hay đi shopping, đi du lịch. Còn anh? Anh thì thường uống cà phê với bạn. Đối với em thì em quan niệm về tình yêu như thế nào? Trong tình yêu thì em thích sự tin tưởng lẫn nhau. Đơn giản như thôi anh. Đơn giản thôi. Còn anh? Đối với anh cũng vậy. Lúc nãy em có nói là em muốn người mà nói nhiều. Đúng rồi, tại vì bình thường trong công việc của em là em nói rất là nhiều rồi. Nhưng mà khi về nhà hoặc là đi đâu chơi với bạn bè thì em lại muốn mọi người nói cho em nghe. Thật sự thì anh cũng là rất là ít nói, nhưng mà cũng tùy. Đối với những bạn mà anh quen thân rất là thân rồi sẽ nói nhiều hơn. Em có một câu hỏi cho anh là nếu mà khi mà em buồn thì anh có thể làm gì cho em vui? Anh chỉ đến bên em và nhìn vào mắt em. Nhìn vào mắt em làm gì? Anh sẽ cảm nhận được và em sẽ cảm nhận được đôi mắt anh có sự chia sẻ. Vậy em sao em hết buồn được? Anh nghĩ là tiếp theo đó thì có thể là anh sẽ làm những cái gì đó, dẫn em đi chơi gì đó. Nhưng mà quan trọng là đầu tiên phải có sự chia sẻ trước đã. Dạ. Cảm nhận bạn gái thế nào bạn trai? Bạn cũng hiền, cũng xinh, dễ thương. Có nằm trong cái giấc mơ về tình yêu của mình chưa? Dạ cũng có anh. Bạn nữ cảm nhận sao?
Em cũng không biết nói sao nữa. Mình nghĩ sao mình nói vậy thôi. Đối với anh thì anh rất là tiếp thu những ý kiến xung quanh mình. Dạ thì thực ra là cái mẫu người của em á là em thích người vui vẻ, hài hước. Tức là khi mà nhìn vào thì em có thể cảm nhận được niềm vui. Chàng trai có thể thuyết phục bạn nữ bằng một câu gì đó. Thật ra thì cuộc sống là vốn không hoàn hảo, và đối với anh thì cũng là một người không hoàn hảo. Bởi vậy anh hy vọng là chúng ta cùng cho nhau một cơ hội để tìm hiểu nhau kỹ hơn, tìm những sự hòa hợp với nhau để có thể là đi đến một cái đích cuối cùng. Hết thời gian. Em nghĩ là cũng đủ rồi anh Linh. 3 2 1. Hết thời gian. Như vậy là vui rồi. Tôi thấy rằng bạn có một chút gì đó suy nghĩ đắn đo đúng không? Bạn đắn đo về điều gì? Em cũng nói rồi, đó là hiện tại là không phải là mẫu người lý tưởng của em, nhưng mà em vẫn cho anh một cơ hội. Cố gắng lên nhé. Dạ em cảm ơn. Bạn rất là tự tin bạn. Bên đây là bên kia ta chưa có mối tình dắt dai, bên đây sao? Có mối tình nào chưa? Dạ em cũng được 2 mối tình. Mối tình đầu tiên thì tụi em đi yêu đơn phương thôi ạ. Mối tình kế tiếp thì bạn gái cho em không có biết cách nói chuyện á, giờ bạn gái không biết nói sao. Trời ơi, bên đây nhát gặp bên đó nhát nữa rồi, giờ hồi rồi ai tấn công ai đây? Dạ em là Huỳnh Thị Ngọc Diệp, giáo viên mầm non. Ồ, giáo viên mầm non. Dạ em năm nay 30 ạ. Diệp quê ở đâu? Dạ em sinh sống ở Sài Gòn, quê em ở An Hữu ạ. An Hữu Cái Bè, Tiền Giang đúng không bạn? Dạ. Vậy cùng quê Linh á hả? Sát bên, cách nhau khoảng 100 cây số. Diệp 30 tuổi, giáo viên mầm non. Rồi bạn bao nhiêu tuổi? Em tên là Nguyễn Quốc Thành, 31 tuổi. Em đến từ thành phố Hồ Chí Minh, quận Bình Tân. Quê ở đâu? Sa Đéc ạ. Em làm nghề gì? Dạ em làm lễ tân nhà hàng. Để hỏi cái nghề cô giáo mầm non này tí, em làm nghề này lâu chưa? Dạ em làm được 9 năm ạ. Bây giờ ví dụ như tới giờ cho ăn, có những trẻ nó không chịu ăn mình phải đút đúng không? Biến ăn Dạ. rồi những đứa béo phì rồi này kia nữa thì lúc đó mình làm sao? Không ăn mình ăn. Trước khi bé không ăn được á thì cô hát một bài hát cho bé nghe rồi động viên cho bé ăn được. Cái này hay à. Hay à, hát bài hát gì hát thử coi. Bên kia có một bé bị béo phì nha. Anh hát sao mà cho bé nó đừng có uống sữa nữa giùm chị bé đi. không ăn, bé không ăn, hát cho bé. Rồi Dạ em xin phép hát à. Có chú heo con ụt ịch kêu hoài, anh suốt ngày phình lú cái bùm ra. Ôi chú heo sao mà làm biến thôi, khuyên suốt ngày đừng có ham ăn ụt ịch ụt ịch ụt ịch. Rồi đủ rồi, nghe đủ rồi. Trời ơi, 30 tuổi mà nghe cái giọng thiết. Sao em cảm nhận thế nào? Dạ em thấy bạn nữ bên đó rất là dễ thương. Hỏi Diệp nè, Diệp bạn thấy bản thân mình có những cái ưu điểm gì, những khuyết điểm gì? Em khuyết điểm là em còn nhát lắm. Em tiếp xúc với bạn trai ít. Hồi đó giờ mình có mối tình nào chưa? Dạ chưa, em thường em còn nhỏ em đi học á em có quan tâm. Rồi đến khi em học ngành mầm non thì nơi đó toàn là nữ không. Cho nên là đến giờ em chưa có một bóng vắt vai. Chưa có một cái mối tình nào vắt vai hết trơn á. Dạ. Trời ơi dễ tội nghiệp quá giờ sao ta? Có ai hung bạn chưa? Vậy là có rồi nè. Dạ chưa. Chưa, người ta chưa có mối tình nào vắt vai hết Biết đâu trơn. có chàng trai nào hung thiệt rồi sao? Vậy bữa nay hung nha. Bữa nay tạo điều kiện Thôi nha. mắc cỡ lắm. Thấy chưa? Bên đây là sao xuyến rồi đó. Bên đây là bên kia người ta chưa có mối tình dắt dai. Bên đây sao? Có mối tình nào chưa? Dạ em cũng được 2 mối tình. Mối tình đầu tiên thì tụi em đi yêu đơn phương thôi ạ. Mối tình kế tiếp thì bạn gái cho em không có biết cách nói chuyện á, gặp bạn gái không biết nói sao. Trời ơi bên đây nhát gặp bên đó nhát nữa rồi giờ hồi rồi ai tấn công ai đây? Chỉ cho cách tấn công nha. Thôi được rồi, bây giờ bạn muốn tìm người yêu thế nào? Người yêu của em là phải dễ thương. Dễ thương. Dạ. Bao dễ thương luôn. Trời, chứ thật thà. Thật thà, bên kia thật lắm. Ta nó không có hung, ta nó không có hung. Đúng không? Rồi gì nữa? Dạ biết nội trợ, với lại phải chung thủy nè. Chung thủy. Dạ. Được. Còn gì nữa không? Dạ em nhiêu đó được ạ. Diệp có đặt ra mình muốn tìm một người đàn ông như thế nào không? Em mong anh ấy là người chân thật, tốt bụng, có trách nhiệm với gia đình, có lối sống thật thà, chất phác. Dạ thôi. Bên đây bao luôn. Có điểm gì mình không thích ở người đàn ông không? Dạ em không thích người đàn ông vô trách nhiệm, lăng nhăng. Còn về ngoại hình? Anh ấy là người khỏe mạnh, có thể bảo vệ được em. Chà, cái vụ khỏe mạnh này cũng mệt rồi nha. Khỏe không? Ông Nghi ông này yếu quá. Chút ạ. Dạ thiệt tình. Khỏe không?
Dạ cũng khỏe chút chút. Mạnh không? Dạ cũng có chút chút à. Phải tự tin, mạnh, khỏe. Dạ mạnh. Cũng được, hợp với cô giáo đấy. Cái điều gì mình không thích người phụ nữ? Dạ, điều mà em không thích người phụ nữ là lăng nhăng, rồi với hay càu nhào. Bản thân mình có cái tật xấu gì không? Dạ, tật xấu rồi cũng có à. Như ăn cơm chậm. Trời ơi, ăn cơm chậm là sao? Bữa cơm em cũng khoảng 35-45 phút à. Là trời đất ơi, do mình vào đút vô là mình ngậm hay sao? Này sẽ giống con gái tôi quá trời. Em ăn thì rất kỹ, em nhai kỹ lắm. Để tôi hỏi coi có Ăn cách được nào bên không? kia hả? Sao em? Ăn tô cơm 45 phút đó, rồi em có cái cách nào để khắc phục không? Em nghĩ ăn kỹ no lâu, có thể là đồ ăn của anh đó đang ăn ngon cho nên anh đó muốn thưởng thức. Trời ơi, thưởng thức Thưởng này. gì? Trời ơi, Này về dám lúc ăn chậm ăn hơn coi tôi mệt. lắm à. Hôm nay mình đi có ai người thân mình đi theo không? Dạ có mẹ của em và bạn. Bà chào bác ạ. Ở nhà mình có hối thúc dịp lập gia đình chưa bác? Dạ Mỹ ở nhà rất là cưng chiều, bởi vì có 2 đứa con à, một trai một gái, mà bà bé Diệp là út đó, cho nên kiểm soát về vấn đề mà đi làm đến nơi thì về mới đến chốn, nên tới bây giờ nó Trời ơi, cô mà bác kiểm soát hoài vậy rồi chừng nào Diệp mới lấy chồng được? Dạ. Rồi bây giờ còn kiểm soát không? Bây giờ đến lúc là phải đốc thúc Diệp tìm ý trung nhân rồi. Dạ. Dạ, bác muốn con rể tương lai làm sao bác? Thì thông qua chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò thì thấy cháu hiền, dạ. Có những điểm chấp nhận. Dạ. Vô. Dạ. Vô. Vô rồi. Nói gì với bác đi, nói đi. Dạ con cảm ơn bác nhiều. Con hứa gì với bác sao, vừa nữa về con chăm sóc con, bác sao hứa luôn đi. Dạ con hứa với bác là nữa về con chăm sóc tốt cho. Hứa với bác là con không ăn chậm nữa đi. Con sẽ cố gắng ăn thật nhanh. Bây giờ tặng má vợ tương lai một bài nữa thôi. Dạ con xin hát tặng bác gái một bài. Dạ. Bài gì? Dạ Tình Anh Bán Chiếu ạ. Rồi vô. Dạ. Hò chiếu Cà Mau nhuộm màu tươi thắm, công anh cực lắm mưa nắng dãi dầu, chiếu này anh chẳng bán đâu, tìm em không gặp. Hò tìm em không gặp, anh gối đầu mỗi đêm. Vô. Vô, được rồi, được rồi. Cà Mau đã cắm sào trên bờ kinh ngã bảy, sao cô gái năm xưa chẳng thấy ra chào. Ủa, một hơi luôn nha. Cửa giường cô đã khóa kín từ năm nào, tôi vác đôi chiếu bông từ dưới ghe lên sớm gầy, chiếc áo nhộm bùn đã lấm tấm giọt mồ hôi. Nhà của cô sao trước vắng tanh, trong gió lạnh chiều đông bỗng có ai dạo lên tiếng nguyệt cầm, như gieo vào lòng tôi một nỗi buồn thê thảm. Thôi buồn quá, bỏ đi. Bỏ quá. Mà bây giờ hát của anh sao? Bữa nay em đến chương trình em đi với mẹ với mợ Tư em. Có mẹ nữa, trời ngon rồi. Dạ chào, em xin Quyền Linh nè. Em xin Cát Tường. Bây giờ cô thấy tình hình sao? Tình hình thì thấy hai đứa nó cũng hợp nhau. Cô có nói gì với bên xuôi tương lai không? Hôm nay mình nói luôn đi cô. Dạ. Thấy được á, con thấy Dạ. hợp. Thôi giờ mình làm xuôi nha chị. Hai bà xuôi ôm nhau một cái. Wow. Cảm ơn. Rồi xong, qua coi xong mới được luôn. Trời ơi, khỏe ra luôn rồi. Chào anh. Chào cô giáo. Dạ. Bữa nay tôi thuận lợi, tôi vô cùng luôn, sẵn có người lớn đây nè ha. Thấy được rồi đó. Ha, được. Rồi bây giờ cho đôi trẻ gặp nhau đi. Ổn rồi, đôi trẻ gặp nhau đi. Cha rồi. mẹ là ổn hết trơn rồi đó. Quan trọng là đôi trẻ chịu hay không thôi, còn người lớn chịu hết rồi đó. Kéo màn lên. Rồi quay qua. Dạ. Đến với chương trình anh cũng có món quà tặng em. Dạ em cảm ơn anh ạ. Em thấy anh như thế nào? Dạ em thấy anh chân thật, người đàng hoàng. Cảm ơn em. Cái yêu cầu em nãy giờ nói thì anh cũng làm được. Chút nữa anh mời em đi sở thú chơi ha. Trời ơi. Gì đâu, chơi gì trong sở thú? Vô sở thú chi? Ngày đầu tiên gặp gỡ vô sở thú. Mẹ cho phép con với ảnh đi không ạ?
Cho đi rồi. Nhưng mà Duy chơi thú tiền vé ai mua? Dạ em mua à. Hả? Dạ em. Có anh với cái Tường đi nữa nha. Dạ. Nếu như mà em đồng ý hẹn hò cùng anh thì khoảng bao lâu mình có thể đi đến hôn nhân? Em nghĩ trong vòng 1 năm à. Anh nghĩ thời gian cũng hợp lý với với anh. Anh thấy em như vậy anh có muốn làm quen với em không? Anh thấy em thì người rất dễ thương với cũng xinh đẹp nữa. Anh cũng vui lắm. Thôi bây giờ mình nói một câu gì nó tình thật là tình cảm, tỏ tình với bạn trai hay gái. Em nói câu gì đi. Chung thủy em suốt cuộc đời gì đó. Anh hứa với em là sau này anh sẽ lo cho em suốt đời. Dạ. Muốn nói gì nữa không? Em muốn nói câu gì với anh không? Em hứa với anh là em sẽ cố gắng chăm sóc cho anh và gia đình. Được rồi, quá dễ thương rồi. Thôi. Chuẩn bị. Suy nghĩ nha. Cặp này không bấm nút là tôi bấm đó nha. 1 2 3. Bấm. Quá. Nắm tay coi, nắm tay coi. Nắm tay xin có ba mẹ, có mẹ đây rồi sao nắm tay nắm chặt đưa ra phía trước cho người ta thấy đi. Chặt vô, nắm chặt vô. Đó. Thấy sao? Trời xứng đôi quá ha. Hả? Ấm mà. Ấm không? Dạ ấm mềm. Giờ hôn nụ hôn đầu đời nè. Chưa có được từng hôn bao giờ. Đó má vỗ tay luôn rồi kìa. Má vỗ tay. Thấy đi. Đó. Không giống hửi không? Sai nha. Không, Mấy người nhỏ tuổi người ta cũng có tiền nhiều lắm, người ta cũng làm nhà nhiều lắm á. Tại có lẽ là em không may mắn lắm nên là cũng chưa tìm kiếm được, với lại ra ngoài đường thì cũng thấy nhiều bạn gái dễ thương lắm, cũng muốn là mình xin số làm quen chẳng hạn, nhưng mà mình tiếp xúc gần với người ta thì ở Sài Gòn thì nhiều cướp giật quá này kia, người ta cứ suy nghĩ là mình tiếp cận để giật điện thoại hay là tiếp cận để nhìn mặt em có giống chọn cướp. Nhìn mặt em đâu có giống giật điện thoại đâu mà sợ trời. Mà Lo xa quá trời. tức là không xây được một cái căn nhà nào của người lớn tuổi mà có con gái trưởng thành. Dạ đối với em thì rõ ràng lắm, đối tác là đối tác mà công chuyện làm ăn của mình thôi chứ mình cũng không dám đề cập tới. Mà mình có quyền có cảm tình chứ. Trời, cảm tình nhưng mà quỷ tại vì lòng cái lúc đó thì mình cũng chưa gặp ai mà có con gái lớn, cũng có người mai mối cho em là cũng có bạn gái ở bên quận 5 thì cũng có nhà cửa đàng hoàng, nhưng mà tại cũng đi chơi coi phim 1-2 lần nhưng mà em cảm thấy không có cảm xúc với bạn ấy nên là em không quen. Là thôi đúng không? Vậy thì bây giờ cái mẫu người con gái của em là phải như thế nào thì em mới có cảm xúc nè? Dạ em thì đơn giản lắm, bạn gái thì ngoại hình là cao khoảng 1m50 trở lên, biết chăm lo cho gia đình, biết yêu thương cha mẹ hai bên và biết kính trên nhường dưới là được rồi chị. Còn về hình thức thì sao? Về hình thức là dễ nhìn là được rồi chị. Dễ nhìn là được. Dạ. Rồi em dễ dãi vậy luôn á hả? Sao gì dễ nhìn mới khó đó. Cái dễ nhìn đó mới dễ mà mới khó đó nha. Sao là dễ nhìn chưa biết nha. Không phải đơn giản đâu. Cưng nghe vậy cưng thấy sao cưng? Dạ không biết tiêu chuẩn dễ nhìn của bạn là như thế nào. Đó. Nói nghe nè. Trời ơi, tự dưng tới lúc mà đi tìm kiếm một nửa kia của cuộc đời mình thì lại gặp một cô gái trinh nguyên như vậy, trong trắng mà duyên dáng mà giỏi giang như vậy, thì em có thấy là giống như là em bắt được là trúng số không? Rồi bây giờ mình giới thiệu về bản thân mình đi nào. Dạ, em xin kính chào quý vị khán giả, chào chị Hồng Dân, chào anh Quyền Linh và bạn nam ngồi bên ạ. Em tên là Lê Thị Lệ Hoa, năm nay 30 tuổi. Hiện tại công việc của em là phụ trách mảng tuân thủ trách nhiệm xã hội của một nhà máy sản xuất vải ạ. Ở đâu cưng? Dạ, về quê quán em có một câu đố nhỏ cho bạn nam. Quê quán của em hả? Dạ đúng rồi. Rồi đâu em đố bạn đi. Coi bạn Dạ, nhận ra quê của em không? mình có một câu đố nhỏ là xem như là nhìn hình đoán chữ ạ. Nếu như bạn nhìn cái bức hình này và đoán thử quê quán của em ở đâu. Cũng dễ Căng ạ. mặt vô cái là rối não liền nha bạn trai ơi. Đây là bức tranh bạn gái vẽ và yêu cầu bạn trai đoán xem quê cô ấy ở đâu qua bức tranh này. Dạ, Măng cục đó. Em nghĩ là ở Bến Tre. Dạ không đúng. Đúng dạ, không? Dạ chưa đúng. Chưa đúng. Dạ chắc là ở Vĩnh Long ạ. Vĩnh Long. Dạ Đông Nam Bộ. Miền Đông Nam Bộ một lần nữa. Trời ơi, măng cục đó, miền Đông Nam Bộ đó. Thì ông giúp người ta đi, bên đàn trai có quyền tương trợ mà.
Dạ chắc là ở Bình Phước à. Bình Phước. Dạ hàng xóm, em ở Bình Dương. Đồ khó quá. Bình Dương. Bình Dương. Măng cục thì đâu cũng có hết cô gái. Dạ. Vĩnh Long cũng đúng, Lai Thiêu cũng đúng, mà Dạ. Đồng Nai cũng đúng. Dạ Rồi chính xác. thậm chí là Bến Tre cũng đúng. Dạ. Rồi ở Tiền Giang cũng có măng cục, nhiều cái nơi có măng cục ngon lắm nha. Dạ tại Rồi. vì Dạ. em ở ngay Lấy Thiêu luôn ạ. Lai Thiêu đúng rồi đó. Dạ. Phải nói là ở Lai Thiêu chính xác hơn. Đúng rồi. Rồi, Đúng rồi. đó là câu đố. Mà quê mình Lai Thiêu nhưng mình làm ở đâu? Dạ hiện tại em sinh sống và làm việc tại Bình Dương luôn ạ. Tại là Bình Dương luôn. Dạ. Bình Dương là ở thành phố mới hay là ở đâu? Dạ em sống ở Thuận An và làm ở Bầu Bàng. À, Bầu Bàng, làm việc ở Bầu Bàng. Rồi em trai? Dạ em xin tự giới thiệu, em tên là Lương Đình Thanh. Hiện tại em 31 tuổi. Em công tác và làm việc tại huyện Nhà Bè. Dạ giờ hộ khẩu em ở Nhà Bè luôn ạ. May Nhà Bè. Không, huyện Nhà Bè ạ. Quê Nhà Bè. Dạ. Làm công việc gì? Dạ em kinh doanh bên lĩnh vực xây dựng. Vật liệu xây dựng hả? Xây dựng anh, thiết kế và thi công xây dựng. Thiết Dạ. kế thi công ha. Dạ. Một người ở Nhà Bè, một người ở Lai Thiêu, Bình Dương, ở Bầu Bàng chứ. Dạ. Em có những cái ưu điểm khuyết điểm gì em trai? Dạ ưu điểm của em là nhiệt tình, vui vẻ, biết yêu thương cho gia đình và biết chăm lo công việc, có chí cầu tiến cao. Và em không biết ăn nhậu, không hút thuốc, không cờ bạc và biết nấu ăn. Rồi, vậy quá tốt. Có tật xấu gì không? Dạ về khuyết điểm thì chắc là em hơi chút nhát một chút nên là cũng mấy năm rồi chưa có người yêu. Nhút nhát. Mời nhà Rồi gái. em giới thiệu đi. Dạ về ưu điểm thì bản thân em là một người hòa đồng, biết lắng nghe, chia sẻ và sống có trách nhiệm. Dạ còn khuyết điểm của em á, thì về bản thân em trong giao tiếp thì em không phải là một người chủ động. Nhưng mà nếu như mà có một người chủ động trò chuyện thì em bắt sống được. Là sao? Tức là em bắt sống được. Dạ em bắt sống người ta bắt được. sống được. Dạ đúng rồi, chứ em không có chủ động lắm. Dạ Tức là có người khơi mào ha. Dạ. Là em tiếp sức liền á. Dạ. Còn khoản nấu ăn thì cũng vừa là điểm mạnh mà cũng vừa là điểm yếu của em. Em có thể nấu ăn được nhưng mà với điều kiện là có người giúp em sơ chế nguyên liệu. Yên tâm, bên đây nấu ăn được mà. Dạ. Chứ giao cho em nguyên con gà hoặc là nguyên con cá là chắc bốn mắt nhìn nhau. Em không biết làm đúng không? Dạ đúng rồi. Thôi cái đó bình thường mình mua sẵn làm sẵn về mình làm thôi đúng không? Dạ. Mà lặt rau biết lặt không? Dạ cái đó là chắc chắn được. Nó cũng là sơ Dạ, chế. cái đó yên tâm đi, cái đó thì em làm được ạ. Yên tâm, đàn trai làm được hết á. Hôm nay tao nói làm được luôn á. Bên này ta đừng nói để cho thấy có những cái người ta làm được nhưng mà tại người ta nói không rõ thôi. Chứ gà hả, không phải ai biết làm. Trời ơi, cho chuyện gà rượt nhau từ sáng tới tối rồi cười tôi chứ không ăn được nhau luôn á. Dạ thì có người chuẩn bị sẵn thì em có thể nấu được ạ. Rồi, em gái có mấy mối tình rồi? Dạ nói ra hơi ngại nhưng mà thiệt tình là chưa trải qua mối tình nào. Ít trời. Dạ 30 tuổi rồi mà chưa trải qua mối tình nào? Dạ em chưa yêu ai mà cũng chưa ai thích em. Không hiểu tại sao. Ủa cái môi trường của em đâu có thiếu tức là nam nữ đầy đủ chứ đâu có thể nào là nữ không được đúng không? Dạ đúng rồi ạ. Mà không thèm để ý ai hết. Nói chung á, bản thân em tự thấy là cuộc sống nó khá là đơn giản, cứ gói gọn từ nhà đến công ty rồi từ công ty về nhà. Mối quan hệ xã hội nó cũng rất là ít, thành ra em cũng ít có cơ hội là tiếp xúc với là nhiều người, cũng cho nên là chưa có tìm được người hợp với mình. Bên đàn trai tò mò chạy qua. Trời Dạ, em chào anh. Duyên Dễ dáng thương vậy nha, mà rất không có là duyên dáng. năng động nữa. Nhìn thấy nghe cái tính cách là thấy cũng năng động rồi. Mà chưa có mối tình nào mà không ai yêu mình không yêu ai hết. Dạ. Có yêu đơn phương người nào chưa? Dạ chưa. Kỳ vậy ta? Thích đàn ông hay thích? Dạ dĩ nhiên là thích nam ạ. Thiệt không? Dạ thiệt, thích có nam. Ai nói em là kia không? Dạ không có. Kỳ vậy ta? 30 tuổi rồi. Dạ. Xem phim... Bạn này bạn không thích ai mà bạn nói là cũng không ai thích bạn. Kỳ vậy ta? Kỳ vậy trời. Vậy chứ giờ em thích cái gì? Em và do em không có chủ động trong giao tiếp á, nhiều lúc mọi người nhìn vô trong công việc em cũng khá là nghiêm, chắc mọi người nhìn vô thấy em khó gần. Đâu cũng dễ gần mà, thật sự thấy cô này dễ gần đó.
Không, rất là duyên dáng. Nhưng mà ở trong công ty giờ làm sếp chưa? Dạ cũng có quản lý chút chút ạ. Hèn gì, tức là làm sếp thành ra là người ta không dám đụng. Quản lý mà gì đã cứ vậy la là tao còn quá tao không nghiêm khắc trong công việc nữa, thành ra À. người ta né. Đó chứ không phải là gì hết trơn. Trời Tìm ơi, ra thiệt á. nguyên nhân rồi. Coi như bỏ qua tuổi thanh xuân nó phí dữ lắm luôn rồi đó. Thôi được rồi, bên này đi. Coi bên đây sao nha. Dạ. Em nói nghe nè, bên đây tôi là sếp á, rồi bên đó là Rồi bên đây cũng là cũng sếp mà chưa biết sếp gì à. Bây giờ hỏi coi bên đó là đi Không biết sếp gì đây nè. là phân phối vật liệu xây dựng hả bé? Có sếp không? Em cho chị. Nhưng mà cái đó bé phân phối giùm người ta hay là vật liệu xây dựng là của bé, cái công ty đó là của bé? Dạ công ty của em luôn chị. Công ty của đàn trai luôn, trời ơi. Tôi nghi rồi, tôi nghi rồi. Gì đâu nghi. Tôi thấy cái thần thái này là tôi nghi là Sếp chủ. luôn, nói chung là hai người sếp hết. Không, bên em phải sếp, bên đây là chủ. Hả? Bên đây là chủ cái doanh nghiệp đó. Chủ luôn. Còn bên đây là sếp, bên đây là dưới quyền bên đây. À. Tức là bên nữ bên nữ tôi là dưới game bên đây. Không phải dưới game, ta sếp bên đó cũng dữ lắm á. Bên đây tao quản lý thôi. À, em có mấy mối tình này nói cho bà mối nghe coi. Dạ em đã trải qua 2 mối tình. Mà một mối tình thì hồi còn đi học nên cũng chẳng đi đến đâu. Còn mối tình thứ hai thì quen được cũng 2 năm và chia tay cách đây cũng hơn 2 năm rồi. Lúc đó tại sự nghiệp thì chưa ổn định. Lúc đó em muốn là có nhà cửa, công việc ổn định hơn thì em mới có nhà có cửa ổn định, thì em không muốn cho vợ con phải khổ. Và bạn gái thì không hiểu và nói là em tìm lý do để né tránh. Không thật lòng. Ý là bạn gái là muốn nói là em không thật lòng bạn gái nên chia tay. Bây giờ thì em cũng tạo dựng được sự nghiệp và có công ty và có nhà ở đây rồi. Có nhà luôn hả? Dạ. Là em mua nhà rồi? Dạ. Mua nhà cách đây bao lâu? Dạ cũng được hơn 2 năm rồi. Trời chị. ơi. Hơn 2 năm rồi, tại Giờ sao lúc chắc đó... thứ 2 thứ 3 rồi. Không, nhưng mà lý do gì khi em đã có nhà rồi, em làm chủ một cái công ty rồi mà em 2 năm ở không là sao? Dạ thì nói chung là công việc của em thì xây dựng thì tiếp xúc với những người lớn tuổi không à. Tại vì những người lớn tuổi thì người ta mới có tiền để làm nhà này kia chị. Rồi Quan điểm sai nha. Không. Mấy người nhỏ tuổi người ta cũng có tiền nhiều lắm, người ta cũng làm nhà nhiều lắm á. Tại có lẽ là em không may mắn lắm nên là cũng chưa tìm kiếm được. Với lại ra ngoài đường thì cũng thấy nhiều bạn gái dễ thương lắm. Cũng muốn là mình xin số làm quen chẳng hạn. Nhưng mà mình tiếp xúc gần với người ta thì ở Sài Gòn thì nhiều cướp giật quá này kia. Người ta cứ suy nghĩ là mình tiếp cận để giật điện thoại hay là tiếp cận để là nhìn mặt em có giống chọn cướp. Nhìn mặt em đâu có giống giật điện thoại đâu mà sợ trời. Mà lo không xa xây, quá trời. tức là không Dạ, xây được một cái thì- căn nhà nào của người lớn tuổi mà có con gái trưởng thành. Dạ đối với em thì rõ ràng lắm, đối tác là đối tác mà chuyện làm ăn của mình thôi chứ mình cũng không dám đề cập tới. Mà mình có quyền có cảm tình chứ. Trời, cảm tình Dạ, nên nhưng ta mà quỹ tại hợp vì đồng nữa. cái lúc đó thì mình cũng chưa gặp ai mà có con gái lớn. Cũng có người mai mối cho em là cũng có bạn gái ở bên quận 5 thì cũng có nhà cửa đàng hoàng, nhưng mà tại cũng đi chơi coi phim 1-2 lần nhưng mà em cảm thấy không có cảm xúc với bạn ấy nên là em không quen. À là Dạ. thôi đúng không? Vậy thì bây giờ á, cái mẫu người con gái của em là phải như thế nào thì em mới có cảm xúc nè? Dạ em thì đơn giản lắm. Bạn gái thì ngoại hình là cao khoảng 1m50 trở lên, biết chăm lo cho gia đình, biết yêu thương cha mẹ hai bên và biết kính trên nhường dưới là được rồi chị. Còn về hình thức thì sao? Về hình thức là dễ nhìn là được rồi chị. Dễ nhìn là được. Dạ. Rồi em dễ dãi vậy luôn á hả? Sao gì Dạ. dễ nhìn mới khó đó. Cái dễ nhìn đó mới dễ mà mới khó đó nha. Sao là dễ nhìn chưa biết nha. Không phải đơn giản đâu. Cưng nghe vậy cưng thấy sao cưng? Dạ không biết tiêu chuẩn dễ nhìn của bạn là như thế nào. Đó. Nói nghe nè. Trời ơi. Rồi tự dưng tới lúc mà đi tìm kiếm một nửa kia của cuộc đời mình thì lại gặp một cô gái trinh nguyên như vậy. Trong trắng mà duyên dáng mà giỏi giang như vậy thì em có thấy là giống như là em bắt được là trúng số không? Dạ thì em cũng nghĩ vậy ạ. Tức là ông bà độ em đó đúng không? Dạ đúng rồi. Người Chứ ta ở đâu nói ra? là, dạ người ta nói là ở hiền gặp lành nên chắc là Chắc em ở hiền thiệt, cái chị cũng chắc là em ở hiền thiệt luôn á. Trời ơi. Ở hiền mà sao gặp mấy người kia tao tưởng đâu giật điện thoại không?
Rồi con bé này sao nè, giờ cái mẫu người lý tưởng chưa yêu bao giờ thì giờ suy nghĩ coi cái hình mẫu lý tưởng của mình phải như thế nào. Dạ, em suy nghĩ, em hy vọng bạn nam lý tưởng là về ngoại hình thì cao trên 1m6 là được, không quá béo, râu không dài, tóc không dài, răng không súng. Về tính cách thì em hy vọng bạn sẽ là một người chững chạc, trung Gì tình. nói lại coi em. Dạ. Tóc không dài, răng không dài, râu không dài ạ. Tóc không dài, râu không dài, răng không không súng. súng. Ông tả một cái ông già nào đó không biết luôn. Trong đầu em tả một cái Tả tưởng nó chắc ông già cũng 90 mấy không rồi. không ạ, không râu và không tóc. hiểu rồi. Dạ. 30 tuổi ở đâu ra mà răng súng. Dạ. Hay. Rồi 30 tuổi sao để râu chi, đúng dạ, không nè? thì có nhiều bạn có style lạ lắm ạ. À. Dạ. Có hết luôn á ha. Có đủ luôn rồi đó. Mình có tới 90% những cái yêu cầu mà bạn gái Dạ. đòi hỏi. Thôi mình người Hỏi thân ý kiến người thân đi. hỏi ý kiến người thân đi. Này bé đi với ai nè? Dạ, hôm nay em đi chung với là chị Hai và cô ruột ạ. Chị Hai với cô ruột. Dì đây với chắc cô là chị là coi Hai như đúng mẹ không? rồi ha. Dạ, Đó, con nhìn chào chị chị, Hai. chào cô ạ. Nhìn chị Hai là ra em gái nha. Dạ, em xin kính chào quý vị khán giả, kính chào chị Hồng Vân, anh Huyền Linh. Em là cô Sáu của cháu Hoa. Cô xin chào con. Dạ. Thì ở trong gia đình á, bé Hoa là một cái đứa cháu cực kỳ ngoan, lễ phép và rất là có hiếu. Và chắc là anh Huyền Linh với lại chị Hồng Vân cũng thắc mắc là sao 30 tuổi mà cháu nó không có một mối tình. Đúng rồi. Thì một phần chắc cũng là do cái gia đình nhà em á sống theo cái nho giáo nhiều, nên là cháu đi làm rồi về chứ cũng không có được đi chơi nhiều. Và em nghĩ đó là cái nguyên nhân chính, mà cũng có thể là cái duyên của cháu nó cũng chưa có tới. Và Sáu thấy cái bạn nam bên này á, qua cái trao đổi á, thì Sáu có cảm giác bạn hiền, có cái sự hiếu thảo, và đó là cái tiêu chí mà Sáu thường nói với con. Thì nếu như có cái cơ hội thì có cái sự cảm tình lẫn nhau, thì cô hy vọng là hai cháu sẽ cho nhau cái cơ hội để tìm hiểu. Dạ, cảm ơn cô. Xin cảm ơn Sáu nha. Rồi em đi với ai? Dạ, em đi với mẹ và một bạn thân của em ạ. Rồi, chào cô. Dạ, xin chào MC Quyền Linh, MC Hồng Vân ạ. Dạ, chào chào cháu cô. gái ạ, và chào gia đình bên nhà gái ạ. Tôi là mẹ của Lương Đình Thanh ạ. Là con trai, tôi có một đứa con trai. Còn gia đình tôi á là con gái đã có nhà cửa đầy đủ rồi, gả hết rồi. Giờ còn có mỗi hai mẹ con thôi. Mà cháu ạ, là phải làm dâu đấy, có mỗi hai mẹ con. Dạ. Còn về gia đình á, thì con về thì việc gia đình á thì cũng đầy đủ hết rồi. Dạ. Giờ chỉ cần một đứa con dâu nữa thôi. Dạ. Thì cô mong con á, thì các con á tìm hiểu nhau rồi tiến tới. Dạ, con cảm ơn cô. Trời ơi. Con nói vấn đề làm dâu cho bác gái nghe đi. Em có ngại không? Dạ, thật sự thì đạo hiếu là phải giữ dù cho ba mẹ mình hoặc là gia đình chồng, cho nên thật sự mà nói con không ngại cái vấn đề đó. Vân thấy là dành cái không gian này cho hai trẻ Được đi. rồi đó. Đúng rồi bà mối. Mở rào. Anh chào em. Dạ, chào anh. Lần đầu gặp mặt anh có món quà tặng em. Dạ, em cảm ơn anh ạ. Đưa đây, đưa đây, đưa đây. Dạ. Rồi, lần đầu gặp gỡ em cũng xin tặng anh đi một cái chậu cây kim ngân với lời chúc là chúc anh may mắn và thành công. Rồi, cảm ơn em. Anh cũng có một bài hát tặng em. Anh thì hát không hay nhưng mà anh có một đoạn bài hát rồi anh gửi tặng đến em. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng vào mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc
Nếu sớm mai tỉnh giấc, người đầu tiên trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu yêu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dạ, xin hết. Dạ, em Trời cảm ơn anh. Coi như là hôm nay mẹ cũng mặc đồ giống như là đi cưới dâu luôn rồi đó. Hôm nay mẹ đẹp lộng lẫy luôn á mẹ Em gái ơi. em cảm giác thế nào trong cái khoảng thời gian quá ngắn như thế? Dạ rất là bất ngờ và rất là bồi hồi hiện tại. Tại vì rất thật sự là bồi hồi lắm hả? Rất là Xúc động ngạc nhiên. không? Dạ Xúc có. động không? Xúc động Dạ là có. vì cái nhẫn hay là vì cái tình cảm? Dạ Của tức người là ta. dạ, đúng rồi, là vì tình cảm của bạn. Người ta đưa coi cái nhẫn coi. Trời ơi, quan tâm cái Trời nhẫn ơi chi? đẹp quá, đẹp thì người ta phải khen chứ. Người ta quan tâm cái Trời tình cảm, cái mà quỳ gối xuống đó hát bài hát, cái đó mới là quan trọng. Dạ. Cưng quá trời cưng Trời vậy. ơi, tuyệt Bây giờ vời luôn. một người thì trao nhẫn, một người thì nhận nhẫn, rồi tôi với ông làm gì bây giờ? Cái nút còn là cái gì nữa đâu? Bây giờ để cho hai trẻ trao đổi chút xíu đi. Dạ. Đó, cảm giác thế nào khi mà em gặp mặt bạn gái, em nói đi. Dạ. Đứng sát lại gần nhau, đứng Dạ. sát lại gần nhau, nắm tay nhau Anh nói có đi. cảm xúc không ạ? Nói đi, hai đứa nói cảm xúc với nhau đi. Nói chung là cái mà nhìn đầu tiên thì anh cảm thấy em cũng là một người rất thích hợp với anh cảm thấy rất thích. Dạ em cảm ơn anh. Anh hy vọng là anh là mối tình đầu tiên của em và cũng là mối tình cuối cùng để đi đến suốt cuộc đời. Dạ em cũng Ôi, mong được điều vỗ đó. tay luôn, trời ơi. Hỏi bạn giờ mình hẹn đi bầu bàn sau đó, nói đi. Hiện tại thì em đang ở Bào Bàng thì em ở Lái Thiêu thì em đi làm ở Bào Bàng, em ở trên đó luôn hay em về nhà? Dạ một tuần tối thứ tư, tối thứ bảy và ngày chủ nhật em sẽ ở nhà là ở Thuận An ạ. Là em ở Thuận An hả? Dạ đúng rồi. Còn bình thường là em ở Bào Bàng là em ở trên đó luôn hả? Dạ em đi làm thì ở ký túc xá của công ty cho nó gần thuận tiện hơn. Thì nếu như vậy thì một tuần mình hẹn hò thì em muốn là mình sẽ gặp nhau mấy lần? Dạ thì cuối tuần với lại những cái dịp buổi tối thì có thể không biết là tại anh thì công việc có thể sắp xếp được không, mà khi mà em thấy anh tự kinh doanh như thế là cũng bận rộn. Anh kinh doanh thì thoải mái lắm, về giờ giấc thì lúc nào em cần thì anh sẽ đến về. Dạ. Dạ khi có thời gian rảnh thì anh thường hay làm gì ạ? Thì thời gian rảnh thì anh hay đi uống cà phê với bạn bè nè, lâu lâu thì có bạn bè rủ đi coi phim thì anh có đi coi phim. Dạ. Em có thích đi coi phim không ạ? Dạ có, nhưng mà do ít đi lắm ạ. Thích thì thích nhưng mà cũng ít có đi. Dạ. Anh có thể cho em hỏi là khi mà trở thành một cái chỗ dựa trong một người khác á, thì liệu đó có phải là một gánh nặng và khiến cho anh mệt mỏi không? Không, anh hiện tại bây giờ là thực sự là muốn lấy vợ về để cùng xây đắp một hạnh phúc và cùng nhau để vượt qua tất cả, và đó là đối với anh là đó là một cái niềm vui. Dạ. Chứ anh không thấy gánh nặng gì hết. Dạ. Để thì em suy nghĩ của em, một người phụ nữ dù cho có bản thân em thì em độc lập từ nhỏ, nhưng mà em cũng mong muốn là có được một người quan tâm và là chỗ dựa cho mình. Dạ. Cũng giống anh vô đây thì cũng tạo dựng sự nghiệp bằng hai bàn tay trắng và cũng có tính tự lập từ nhỏ, nên là tất cả mọi công việc trong gia đình anh đều làm được hết. Dạ. Hỏi em là chừng nào, khoảng chừng nào anh có thể đến với em được? Nếu như mình hẹn hò thì khoảng bao giờ thì mình tiến đến hôn nhân được? Dạ thì để xem tình cảm hai đứa cùng sẵn sàng trong chuyện tình cảm thì có thể tiến đến hôn nhân ạ. Tức là tình yêu đủ lớn thì mình sẽ tiến tới hôn nhân thôi đúng không? Dạ. Em có thích có con sớm không? Nếu sau này mình cưới rồi thì em muốn là mình sẽ có bao nhiêu đứa con? Dạ cái này chắc con cái em nghĩ đó là lộc trời cho ạ. Dạ. Trời cho nhiêu mình hưởng nhiều. 30 rồi đó. Dạ. Em 30, anh 31. Nói chung là mẹ cũng muốn có dâu lắm rồi. Hy vọng là em sẽ sớm đồng ý để cùng về chung một nhà với anh cho mẹ vui. Trời ơi, nhất gái hơn hai, nhì trai hơn một đó. Dạ.
Rồi bây giờ người ta tặng nhẫn mình vậy mình xúc động không? Thì mình biểu lộ cái cảm xúc của mình. Ví dụ như mình bạn kia đấy nắm tay cái rồi bên đây ngã nhẹ vô bờ vai cái đi. Trời ơi. Đó, ngã nhẹ vô bờ vai người ta gì đi. cô cho ôm em cái. Đứng nguyên, đứng nguyên coi. Ôm chặt vô đứng nguyên coi. Dạ rồi ạ. Thấy sao? Em trai thấy sao? Dạ rất ấm áp ạ. Ấm áp không? Dạ. Em có thấy tim mình nó nhảy nhịp nhiều không em trai? Trời ơi kỹ Dạ lắm. muốn nhảy ra ngoài luôn anh Quỳnh Linh. Nhảy ra ngoài luôn hả? Mà kỹ lưỡng lắm nha, coi như nè. Sức dầu thơm lắm luôn đó. Dạ. Đó. Rồi. Cưng ghê không? Thôi trở về ghế đi nào. Dạ. Bây giờ làm cái nói chung là làm cái gọi là thủ tục thôi chứ còn nút niết bây giờ là Anh thấy là em trai á cảm xúc đang rất là đong đầy, tim thì muốn nhảy ra ngoài luôn rồi, còn cảm xúc em gái thì cũng đã thấy được. Vấn đề quan trọng là em gái có bấm nút hay không, chúng ta chờ đợi điều đó. Em trai có bấm nút thì bấm luôn, còn tùy theo cảm xúc của bạn không gái bên cần kia. phải đếm gì đâu, nó hai đứa cảm thấy cảm xúc đầy đủ làm một cái bạc thôi, không có đây Đúng này. rồi, Dạ. chúng ta cảm giác thích chúng ta bấm luôn. Đó rồi đó Còn em bấm gái rồi luôn đó rồi xong. em gái thích đấy. Đó nè. Rồi đơn giản như thế. Dạ. Đó Đấy. nếu mà có con đầu lòng sẽ là đứa con gái này, ông tính hết trơn hết trọi rồi. Đó, tính hết rồi đó. Những cái nụ cười hết sức là hạnh phúc và một cái điều mà anh thấy rằng là ở hai đứa có sự chân thành với nhau, cái duyên mình đã gặp ở đây ha. Dạ. Bây giờ xin phép nè, đó. Xin phép cô với dì của bạn gái, rồi xin phép mẹ ha, rồi cho tụi con bắt đầu hẹn hò với nhau và con hứa điều gì đó để cho hai bên người ta biết được đó. Bắt đầu đi. Dạ. Tiên này xin phép dì với lại cô chị. Rồi cho hai đứa con hẹn hò. Con hứa là sẽ yêu thương và chăm sóc cho em. Gái nói gì với đây nói điều gì với mẹ đi nè. Dạ con chào bác. Dạ con cũng ngày hôm nay con cũng cảm thấy bản thân rất là có duyên khi mà có được gặp anh ấy, và tụi con sẽ nghiêm túc trong mối quan hệ này để tìm hiểu nhau, để có hy vọng là có thể tiến được xa hơn ạ. Dạ. Rồi, hay đó. Đây là cái duyên mà thấy rằng hai đứa rất là hợp với nhau. Dạ. Về nhiều mặt luôn. Chân thành với nhau nhá, suốt cả cuộc đời nhá. Dạ. Gì Vân? Vân bối rối Vân. Phải, bây giờ là phải hôn nhau. Đúng rồi. Phải hôn nhau đó. Với lại mẹ ơi, mẹ có muốn nói một câu gì không? Hôm nay thấy mẹ mặc đồ giống như làm mẹ đi bắt dâu vậy đó. Mẹ thấy là đây đúng là dâu của mẹ chưa? Cảm ơn chương trình ạ. Rồi mong các con hẹn hò với nhau rồi tiến tới. Dạ, rồi. Chắc chắn là như vậy rồi. Xin phép gì cho hôn. Phép gì cho cô cho hôn em. Dạ. Quấn quýt luôn rồi đó. Thấy tương lai tốt đẹp, sáng lạng rồi ha. Dạ. Tụi em hạnh phúc thì tụi anh cũng rất là vui, giống như cặp đôi ở đây, bạn đây vậy đó. Rồi, cố gắng tìm hiểu nha. Dạ. Cố gắng xúc tiến cho nó nhanh là 30 tuổi rồi. Dạ. Nha. Rồi. Đây là những món quà mà chương trình dành cho các bạn. Đây là một voucher của thương hiệu robot. Khi mà các bạn đi mua những cái đồ vật dụng làm mát trong gia đình ha, các bạn được giảm 50%. Đây là Trình trị nám vậy đó, phiên bản vậy đó ha. Rồi. Đây là gì đó, công ty gì đó quốc tế Âu Việt gì đó, Stay Perfume gì đó. Rồi bây giờ ôm nổi không nè, bây giờ. Dạ. Đây là cái máy nước nóng hiệu Senton. Dạ. Nhập khẩu từ Mã Lai. Đây là hiệu nước nóng gì đó của Pháp, nhập khẩu từ Thái Lan. Các bạn sẽ được bảo hành miễn phí 1 năm, 1 đổi 1, trị giá là 7 triệu đồng. Dạ. Rồi. Hãy vững vàng để tiến tới hôn nhân các bạn nha. Tất cả mọi món quà ngày hôm nay nó là một kỷ niệm không bao giờ quên.
Rồi nhớ lái thiêu. Dạ. Bữa nào nếu hai đứa đi chơi đâu nhớ đem măng cục lên đây nha. Dạ. Rồi chúc hai đứa hạnh phúc. Dạ em cảm ơn chương trình, cảm ơn Quyền Linh, cảm ơn chị Hồng Vân ạ. Em gái đi trước. Đấy. Dạ. Mình muốn gì là mình nói anh ơi, em muốn anh hôn em trên má, là mình nói để thôi chứ người ta không có biết. Em muốn ăn canh rau má để anh hung lên má. Dạ đúng không, được không? Rồi bây giờ em muốn tìm một người yêu lý tưởng như thế nào, một mẫu hình ra sao, diễn tả có giống anh kia không? Nói chung là em không có quan trọng bề ngoài, chủ yếu là dễ nhìn là được. Dễ nhìn. Nói chung là em quan trọng về tính cách nhiều hơn và biết tính trên nhường dưới, quan tâm với gia đình. Thời gian thì có thể là bận rộn công việc á, nhưng mà em sẽ tôn trọng công việc, tại vì công việc của em cũng sẽ giống như là công việc hai bên thì cùng nhau giống như là cùng nhau bàn bạc trao đổi đúng dạ, không? đúng rồi. Rồi cùng đưa ra quyết định đúng không? Dạ. Với lại thời gian cố gắng dành thời gian buổi tối với cuối tuần cho gia đình. Rồi thật ra anh bên đó không có nói chơi vui chứ anh không có gia trưởng đâu. Bạn bên đó rất là hiền, rất là dễ thương. Nãy giờ anh Linh nói chuyện thấy bạn vô cùng dễ thương luôn. Mà bạn đó là có thể nói rất là chung thủy nè. Bạn đó biết cách đối nhân xử thế, hiền lắm. Em tên là Liêu Kim Long, sinh năm 90. Bây giờ đang làm việc IT. Sao nữa? Quê đâu? Dạ quê em ở đây luôn à. Ở đây là ở đâu? Dạ ở thành phố Hồ Chí Minh. Quận mấy? Dạ quận 12. Hiện nay đang ở với ai Long? Dạ đang ở với mẹ và gia đình em gái. Tức là em gái có cho gia đình rồi. Dạ. Ở chung với mẹ luôn. Dạ. Nghĩa là hộ khẩu có 4 người đúng không? Em dạ. Mẹ với em gái, chồng em gái. Dạ. Không, với thêm một đứa cháu gái nữa. Là 5 người. Dạ. Rồi, đó là lịch trích ngang của Kim Long, 32 tuổi, kỹ sư IT. Xin mời các bạn hãy nghe lời tự giới thiệu của nhà gái. Dạ em tên là coi bên đó sao nha Long nha. Dạ em tên là Võ Trần Lan Anh, 31 tuổi, quê thành phố Hồ Chí Minh. Đang là nhân viên văn phòng ạ. Mình sống ở đâu cưng? Dạ em sống ở quận Phú Nhuận. Ở bên đây quận Phú Nhuận nha, 31 tuổi, nhân viên văn phòng. Phú Nhuận qua quận 12 gần lắm. Không sao hết ha. Dạ. Cũng tiện đường luôn á Long hả? Rồi, Long có ưu điểm khuyết điểm gì? Dạ, ưu điểm của em là làm việc chăm chỉ, với lại làm việc tới cùng hết mọi thứ luôn. Còn khuyết điểm của em là hơi bị độc lập. Hơi độc lập là sao? Là độc đoán. Độc đoán khác độc lập Dạ khác. dạ. Tức là độc đoán là em quyết mọi thứ đó hả? Dạ dạ. Người ta hay gọi là sơ là gia trưởng đó đúng không? Dạ đại loại như vậy, nhưng mà dạo này em cũng đang cố gắng sửa. Sửa đi. Dạ. Không mà gia trưởng phụ nữ không có thích đâu. Đúng rồi, cái đó phải sửa. Gia trưởng quá phụ nữ sợ, ngại lắm. Rồi nhà gái đi. Rồi bây giờ mình tới nhà gái nè, ưu điểm khuyết điểm nè. Dạ em thì rất là nhiệt tình, chăm chỉ, hòa đồng, hay cười. Nãy giờ chị thấy hay cười thiệt. Bên đây y chang nha. Bên đây càng cười càng cà lâm đó. Xí nha, chưa có cà lâm nha. Một hồi cười là cà lâm đó. Đúng không? Đúng không? Chưa biết. Nãy giờ có rồi đó. Mình nghe chắc có thể. Mình nghe khuyết điểm nè, nãy giờ mới có ưu điểm nè. Dạ khuyết điểm là hơi cứng đầu. Nếu mà có chuyện gì thì em sẽ muốn ngồi xuống cùng giải quyết cho ra, giống như là cho rõ ràng á, chứ em không thích, với lại tính cũng thẳng thắn. Tức là cái em là cái gì trắng là trắng, đen là đen. Dạ. Đúng không? Nhưng mà trong cuộc sống này đôi khi có những lúc nó phải có màu xám một chút xíu, nên cái đó thì phải bớt cứng lại nghe không? Cặp này lạ lắm nha, bên này cứng đầu, bên này độc đoán. Mốt về em biết, không biết cãi lộn không bao giờ ngừng luôn á. Đúng luôn á. Bên này cãi cho tới sáng luôn á. Không, em mấy năm nay em sửa rồi, đa phần em lắng nghe hết mọi thứ. Xong rồi em mới quyết định riêng của em, kiểu như là em là người quyết định cuối cùng, cuối hết luôn. Vậy em nghe chi? Cuối cùng em cũng quyết mà. Đúng không? Nhưng mà em tổng hợp hết mọi thông tin lại trước. Tổng hợp. Dạ. Nói chơi vui chứ nếu như mình lắng nghe thì mình cũng giảm bớt cái độc đoán, độc quyền ở đi. Dạ. Gọi là gia trưởng ở đi thì phụ nữ họ đỡ hơn. Còn cái gì mình nghe người ta đã xong mình cũng quyết theo mình, người ta tức thêm nữa. Đúng không? Bây giờ chị Lan hỏi này, chị Lan phải bước qua mới được.
Chào em. Dạ chào chị ạ. Cười rất tươi, có duyên luôn. Cười hoài luôn á, bên đây cũng cười, bên đây hay cười lắm. Cười lắm. Dạ. Chắc này giận khóc nó cũng cười. Dễ thương. Nói nghe nè, bây giờ hồi đó mà độc đoán quá vậy rồi chắc là bạn gái dễ giận lắm đúng không? Dạ xí chưa có chị ơi. Chưa có luôn hả? Dạ chưa có luôn, ế từ lúc mà xong đại học tới giờ luôn. Có biết lý do tại sao ế không? Dạ độc đoán với lại chuyên gia làm việc của mình hả? Tại tức là mình không có điều kiện để mà mình tiếp xúc với lại phái nữ hay sao? Dạ hình như vậy á, với lại em cũng thích làm việc một mình hơn là giờ em có nhận một đề tài nào đó em cũng có làm việc của mình, làm từ A tới Z luôn. Rồi vì hồi đó tới giờ có thầm thương trộm nhớ người nào chưa? Có. Hồi nào? Có hồi mà mới học xong lớp 12 nhưng mà toàn là tình yêu đơn phương thôi. Lớp 12 yêu chi sớm vậy? Dạ tại vì lớp 12 đó em học xong em cũng có việc làm luôn. Vô công ty làm xong rồi cũng yêu đơn phương rồi thôi à. Có cái cô đó ở đâu? Dạ cũng ở Sài Gòn này luôn. Rồi làm chung hay sao? Dạ làm chung. Mà sao thích người ta? Cũng không biết nữa. Chuyện từ hồi xưa tới giờ chị ơi. Giờ quên luôn hả? Dạ. Giờ mặt mày người ta sao nhớ không? Dạ còn nhớ chút chút nhưng mà kiểu như là không còn qua lại nữa. Anh này anh không có bồ, đúng rồi. Anh nhát tới cỡ này lấy gì có bồ. Hỏi tới đâu là rung tới đó à. Đúng rồi. Vậy là em yêu đơn phương mấy năm? Dạ cũng lâu à. Em theo dõi Facebook, Zalo của người đó cũng khoảng 7 năm rồi. Trời đất ơi. Trời đất ơi, 7 năm. Vậy mà không dám nói luôn sao hả? Không nói? Dạ có bao giờ thổ lộ không? Dạ có nhưng mà người ta không đồng ý rồi thôi luôn. Bây giờ anh hỏi thiệt nè. Dạ. Hồi đó giờ có nắm tay phụ nữ chưa? Dạ chưa. Thiệt luôn. Có hung nhẹ nhẹ chưa? Cái nắm tay chưa có luôn anh. Rồi thấy con gái có khoái không? Thì cũng khoái nhưng mà đa phần làm việc của mình à. Tại việc của em làm bị áp lực cao á. Ngồi mình coi máy vi tính suốt đúng không? Dạ đúng máy rồi. Máy vi tính là bạn gái luôn đúng không? Dạ đúng là rồi. Người yêu luôn đúng không? Đúng anh. Rồi lên máy vi tính rồi lúc nào buồn có coi mấy cô gái trên đó không? Trời ơi, em không biết có thời gian rảnh không, tại vì em bị dí tối ngày. Không có coi phim gì chả luôn? Có coi phim. Phim gì? Thì mấy cái phim như là có con gái có coi không? Không, phim mà mới đây em coi đó là phim Bác Sĩ Ma. Coi ma chi, coi mấy cô đẹp. Không, bác Sĩ Ma là phim tình cảm Hàn Quốc anh. Có cô gái đẹp không? Dạ cũng có. Có cảnh hung nhau không? Không, cái phim đó là nó nói về y bác sĩ đúng không? Dạ y bác sĩ có không? Coi cảnh nào mà các cô gái với chàng trai ôm nhau hung này? Không có luôn đó anh. Thí dụ có em có cảm giác gì không? Mình có em cũng biết nữa. Rồi vậy nó mất cảm giác rồi luôn rồi đó. Anh hỏi kỹ quá. Không rồi, cái này phải hỏi kỹ chứ hỏi trời. Kỹ chứ giờ đi quen bên đàn gái rồi đàn gái không kiểm tra rồi về rồi nó không có nằm trong cái thế giới đàn ông thì sao? Bây giờ nè, mình có bao giờ mà mình khát khao mình được hôn một người con gái không? Đúng rồi. Dạ dĩ nhiên rồi chị. Có nằm mơ thấy hôn ai chưa? Dạ chưa. Thấy không? Đâu có khát khao gì đâu. Bây giờ anh hỏi thật em là em có khoái con gái không? Dạ khoái chứ anh. Khoái sao không có cảm giác, không có yêu đương, không có nắm tay, không có muốn gì trơn vậy? Thì em làm không. Thôi tội nghiệp người ta, ghẹo người ta hoài à. Thương quá à. Đừng lo làm. Vậy là em còn zin 100% luôn đúng không? Dạ. Chắc không? Dạ. Chưa một lần nào luôn hả? Dễ thương. Dạ. Ghẹo chút đừng giận anh nha. Dạ. Tại em hâm mộ anh gần chết luôn á. Phải không? Dạ. Cảm ơn. Ghẹo thấy dễ thương mới ghẹo đó. Bây giờ để anh qua bên đàn gái anh coi coi đàn gái có mối tình nào không? Dạ. Chào em gái. Bớt tấn công em cái. Em được tình duyên sao rồi? Dạ được 2 mối à. 2 mối hả? Đỡ bên kia. Bên đây đây giới có tính rõ ràng. kinh Kinh nghiệm hơn đúng không? Dạ. Vậy mốt về chỉ là bên kia nha. 2 mối. Mối bao lâu nè? Dạ mối hồi học đại học thì được 3 tháng. Trời. Rồi mối thứ hai thì quen được 4 năm nhưng mà xong rồi chia tay tới giờ 6 năm em không có ai nữa. 4 năm sao chia tay?
Dạ, có sự khác biệt về công việc, rồi gia đình, rồi bạn cũng đi làm xa. Anh làm gì mà khác biệt về công việc? Ảnh là ngành công an. Ừ. Thì nói chung Không là có thời gian đúng không? Dạ, không có thời Rồi, gian. được rồi. Nói chung là cũng làm việc xa nên là tình cảm phai mần. 6 năm nay là ở không? Dạ. Không quen ai hết? Dạ. Bây giờ bắt đầu quen nè. Nãy giờ em thấy cái anh bên kia cái tình hình thấy ổn không? Dạ, nói chung là mục tiêu hôm nay cũng muốn là có người nắm tay đi về. Nhưng Đúng không? mà không biết là bên kia như thế nào. Ví dụ anh không nắm, mình chủ động mình nắm được không? Dạ, không biết nữa. Nè, cái này hơi khó nghe. Chị Lan nói nè, bên đây người ta không có kinh nghiệm nào hết trơn á. Mai mốt về em phải dạy lại hết từ đầu á. Nắm tay làm sao, rồi hung làm sao, phải dạy luôn đó. Dạy được không? Dạ. Dạy được không? Không biết. Được, cái này làm được. Mình Không. hướng dẫn này, mình muốn gì là mình nói anh đó, em muốn anh hung em trên má là mình nói để người ta hung, chứ người ta không có biết. Dạ. Em muốn ăn canh rau má để anh hung lên má. Dạ. Dạ đúng không? Được không? Rồi bây giờ em muốn tìm một người yêu lý tưởng như thế nào? Một mẫu hình ra sao? Diễn tả có giống anh kia không? Nói chung là em không có quan trọng bề ngoài. Ừ. Chủ yếu là dễ nhìn là được. Dễ nhìn. Nói chung là em quan trọng về tính cách nhiều hơn, là biết tính trên nhường dưới, quan tâm với gia đình. Thời gian thì có thể là bận rộn công việc á, nhưng mà em sẽ tôn trọng công việc. Tại vì công việc của em cũng sẽ giống như là công việc hai bên thì cùng nhau giống như là cùng nhau Cùng nhau bàn bạc trao đổi đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi cùng đưa ra quyết định đúng không? Dạ. Với lại thời gian, cố gắng dành thời gian buổi tối với cuối tuần cho gia đình. Rồi thật ra anh bên đó không có nói chơi vui chứ anh không có gia trưởng đâu. Bạn bên đó rất là hiền, rất là dễ thương. Nãy giờ anh Linh nói chuyện thấy bạn vô cùng dễ thương luôn. Mà bạn đó là có thể nói rất là chung thủy nè. Bạn đó biết cách đối nhân xử thế, hiền lắm. Theo anh Linh là như vậy đó. Chút gặp mặt thì thấy sao tùy em nha. Rồi nhà trai nghe chưa? Dạ nghe anh. Nghe rồi ha. Nghe rồi cái mình thấy là mình đáp ứng được bao nhiêu phần trăm cái yêu cầu của người con gái đưa ra nè? Dạ thì em cũng đáp ứng được khoảng 80-90%. 80-90 ngon rồi. Đó, ngon rồi đó. Em thích người phụ nữ như thế nào? Dạ em thích người phụ nữ thế nào? Em thì thích người phụ nữ hiền, rồi phụ em làm việc nhà, chứ ở nhà em cũng bị mẹ sai làm nhiều chuyện. Bị mẹ sai giờ kiếm vợ để tự nhiên bị mẹ sai làm chuyện nhà cái kiếm bạn gái về làm phụ. Không, cùng làm phụ thôi. Cùng làm phụ hả? Dạ. Nó dễ thương chứ sao luôn. Thì ra ông thiệt tình, anh rất là khoái nói chuyện với em luôn á. Nó này vui lắm á. Vậy thôi hả? Rồi có nhu cầu gì về bạn gái nữa không? Em cũng không biết. Đúng rồi, không biết là đúng rồi. Tôi khổ quá. Chưa biết lần nào mà em nó còn trong trắng trinh nguyên, còn trọn vẹn. Chưa bóc tem á. Chưa có gì hết. Thùng còn gọi là dán băng keo kín mít. Nguyên siêu. Bây giờ em gái đi với ai nè? Dạ em đi với chị đồng nghiệp. Dạ chào chị. Chị gái này chị gì? Chị đồng nghiệp. Đồng nghiệp hả? Rồi đồng nghiệp dễ thương quá. Nào chị đồng nghiệp thấy em trai thì sao? Dạ con thấy bạn trai nhìn có duyên, thì cũng hài hước, với lại có vẻ thật thà. Thật thà. Dạ. Thì bên chỗ Lan Anh thì cũng rất là hòa đồng, thân thiện, với lại cũng chăm làm. Thì nếu mà được thì hai bạn cho nhau cơ hội tìm hiểu rồi xa hơn thì mình có thể tiến tới xa hơn. Rồi cảm ơn em gái. Chị. Thật ra bạn trai này á dễ thương vô cùng, mà bạn này rất là đáng tin cậy luôn á. Mình hỏi nhà trai đi, nhà trai đi với ai cưng? Dạ đi với đồng nghiệp luôn anh. Đồng nghiệp luôn Long hả? Dạ. Chào các bạn đồng nghiệp nào. Dạ. Dạ nhưng mời bạn cầm micro để nói chuyện dễ hơn à. Em chào. Mình để ở phía trong cái được đó, được đó em để phía trong đúng rồi. Em chào anh Quyền Linh, chào chị Ngọc Lan. Dạ chào tất cả quý khán giả. Chào em. Dạ em là đồng nghiệp với bạn Long. Dạ thì hôm nay có đôi lời thì nói ra với bạn nữ thì nó lên Long á, thì trước giờ á, chỉ là biết là công việc thôi,
ít kênh, cho nên ít đi tiếp xúc bên ngoài, nhất là với phái nữ, cho nên là thấy mình lên chương trình đó là bạn rất là thiệt thà, và bạn chỉ có hay là nói là khi bạn hồi hộp á thì bạn hay, như anh Quyền Linh nãy nói là hay cà lâm. Dạ, nhưng mà có được cái là bạn nói tiếng Anh á không cà lâm. Nói tiếng Anh là không cà lâm. Dạ, để có nói hàng là tưng luôn. Dạ. Nói nghe nè, sao bạn Long không có bạn gái gì? Dạ thì bạn là làm IT anh, là suốt ngày chỉ ôm máy tính. Ôm máy tính. Ôm máy tính. Chỉ biết ngồi code, gõ code rồi chạy deadline. Ở cơ quan Long có bạn trai không? Dạ, bạn trai thì có. Có. Bạn trai của ông Mai á là một cái ý nghĩa khác nha. Bạn trai chứ có không nào phải là thấy bạn bạn Long uống cà nắm phê tay đâu. bạn trai đi đâu đó không? Dạ cái đó thì em chưa thấy. Chưa chỉ thấy có nắm ly thì có. Nắm gì? Nắm Nắm ly. ly. À nắm ly là Dạ, vô hai ba vô á. À được. Vậy là anh tin em nói thiệt ha. Cảm ơn em nha. Được rồi đó bạn thấy khỏe đâu, đứng lên tôi coi cái coi. Tôi tìm bạn quay vòng coi. Mạnh mẽ không? Dạ cũng bình thường anh. Có biết học võ gì không? Dạ không có học võ, nhưng mà mấy tháng nay có đi tập gym. Tập gym hả? Gym tập làm sao? Mấy ông tập gym này tôi cũng nghi lắm nha. Mới tập mấy tháng nay thôi hả? Dạ. Sao trước đó không tập mà giờ mới tập? Tại vì trước đó cũng làm việc mình, xong rồi cũng người nó hơi mập ra chút. Mập là có nhiêu? Dạ 83 kg. 83 kg. Dạ. Rồi bữa nay em bao nhiêu? Dạ 72 kg. Giỏi Sao vậy? giỏi vậy? Em Thì tập mấy tháng? dạ tập từ lúc mà đăng ký chương trình tới giờ. Mai chỉ anh tập đi nha. Cho anh xuống 10 kg nha. Tức là em có cái động lực nào mà để cho em trong một khoảng thời gian ngắn như vậy mà em giảm được cái số lượng cân nó rất là nhiều như vậy? Dạ em thấy em cứ tập bình thường, xong rồi thay đổi lại chế độ ăn uống thôi, chứ đâu cần động lực nào. Hồi nãy bạn em nói tiếng Anh giỏi lắm đúng không? Bây giờ nói xin chào mọi người, chào chị Ngọc Lan, chào anh Quyền Linh. Thử xem. Hello lady and gentlemen. Hello MC Quyền Linh. Hello Miss Ngọc Lan. Hi. I'm from Hồ Chí Minh City. Okay, sit down please. Okay, thanks. Open. Open the door. Yeah. Không hiểu luôn. Không hiểu luôn. Làm gì có chuyện đờ đo ở đây. Cái này cái hàng rào mà đờ đo mà thôi chứ không đờ đo. Ê vậy nó không có mở. Cái hàng rào là cái gì? Hàng rào là gì vậy? Hàng rào là gì? Đờ đo là cái cửa chị hai. Hàng rào là gì? Hàng rào là gì? Thôi mình trả sân khấu cho hai bạn. Thôi dạ. Rồi. Em biết hát tiếng Anh không? Dạ em có chuẩn bị một bài, chuẩn bị cũng 2-3 bài rồi. Để hát dỗ con nít. Tới hát liền nha. Tặng cái con này con gì? Dạ con gấu. Rồi xong là nói tiếng Anh xong rồi hát bài tiếng Anh. Gì vậy? Nào đứng lên Long, bắt đầu. Nói tiếng Anh, hát tiếng Anh luôn. Tiến tới. Em gái đứng lên Lan Anh. I am so many happy to meet you today. I hope we have more meeting in the future. This is my gift for you, and I hope you happy every day. Thank you. I have a gift for you too. Hát. Chưa. I have a gift you too. Yes. Thanks. Hát tiếng Anh. Đừng hát happy birthday nha, kỳ lắm. No. I prepare a song. Baby shark do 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 do, baby shark do do do, baby shark. Mommy shark do do do, mommy shark do do do, mommy shark. Daddy shark do do do, daddy shark do do do, daddy shark do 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 do. Grandma shark do do do, grandma shark do do do, grandma shark. Grandpa shark do do do, grandpa shark.
Chắc tới sáng quá. Không, đó tới đó. Let's go hunt do do, let's go hunt do Bài này tôi do. thuộc dữ lắm. Run away do do, run away do do. It's the end do do, it's the end. Hay quá. Trời đất ơi, nó duyên dáng vô cùng tận luôn vậy đó. Dễ thương quá trời đất luôn vậy đó. Hát tặng lời bài liền Lan Anh. Dạ, lúc đầu em có chuẩn bị một bài, không biết là phù hợp không, nhưng mà Kệ, cứ hát tặng cho Long đi. Long nhìn thẳng bạn Lan Anh rồi. tôi học cách yêu thương người khác tôi và bao dung cho người ghét tôi. Tôi học cách xua đau thương bằng nụ cười và bằng niềm tin ở con người. Hay quá. Rồi, về ghế ngồi đi. Dạ, mời bạn mở. Mở ra, mở Dạ. ra. Đúng rồi. Gì đó Long, mở ra cho mọi người xem đi Long. Dạ, một cuốn What sách. What that? This is a book. This is a book talk about a heart, maybe the life. Hiểu về trái tim. Yeah. Ok. Rồi. Bây giờ hai bạn ngồi nói chuyện với nhau đi. Đó. Phần giao lưu rất là ấn tượng luôn nha. Sit down and talk đi, talk. Đó. Rồi bây giờ nói tiếng Việt nha. Tiếng Anh tôi dịch mỗi một đổ mồ hôi rồi đó. Chào bạn. Chào em. Chào em. Giờ anh không biết nói gì luôn. Thường anh đi làm từ mấy giờ đến mấy giờ? Không, anh làm ở nhà là anh nhận một số đề tài từ A tới Z để mà về nhà làm luôn, là cũng có kết hợp với một số anh bên ngoài, nhưng mà đa phần là anh tự làm ở nhà một mình. Không biết là thường cái thời gian rảnh của anh là lúc nào? Hiện bây giờ á, là chiều tối thứ 3, 5, 7 là anh tự đạp xe đạp vòng quanh thành phố, kiểu như là một cái bài tập gym khác nho nhỏ để mà giảm cân thôi. Dạ, vậy thì nói chung là 2, 4, 6 thì em cũng có lịch học tiếng Nhật, thì 3, 5, 7 nếu được thì có thể cùng đi xe đạp, thì em cũng rất thích được đạp xe đạp xung quanh thành phố. Ok, rồi vậy còn gì bằng, tại vì đạp xe đạp một mình nghe chuyện cũng vui vui, nhưng mà lâu lâu cũng hơi buồn buồn. Ủa là sao vậy? Vậy hẹn em bữa nào anh chở em đi. Hôm nay thứ tư không ta? Nay thứ ba. Nay thứ ba. Vậy hẹn em tối nay đi chơi luôn. Đi làm xe gì nói luôn, nói cho mình biết luôn, đi xe gì nói mình. Hiện tại anh có một chiếc xe đạp leo núi để cùng đi chơi. Em không biết có thuận tiện không? Em thì không có xe đạp, nhưng mà tại vì em có download cái app xe đạp công cộng á, thì có thể mình cùng hẹn ở một địa điểm nào đó rồi mình đạp xe đạp chung. Ok. Không, chỉ một chiếc thôi. Trời ơi, người ta đạp xe đạp để tập thể dục, đạp là hai chiếc, mỗi đứa một chiếc. Không, một chiếc thôi, chở một chiếc thôi. Một chiếc là phải chạy xe đạp sườn đầm á, nó mới có chở nổi không? Dạ. Nói bạn gái đi một chiếc thôi. Dạ sao cũng được. Không phải nói người ta có chịu không? Vậy đi một chiếc thôi. Dạ, nhưng mà xe anh chở được em không á? Chắc cũng được á, tại xe đạp leo núi mà. Có cái yên ngoài sau luôn. Vậy là được rồi. Ngắm có chở vòng thành phố nổi không? Nói cho người ta biết luôn đi. Dạ, đạp là chắc chắn đạp nổi đó anh. Đạp nổi đúng không? Dạ. Vậy là tối nay đạp luôn ha. Dạ. Tối nay đạp được không? Dạ chắc luôn. Đạp đường nào nói chị Lan biết, chị Lan đạp theo sao, chị Lan chụp hình cho. Dạ, tại em chưa có biết nhà của bạn này, chắc
đạp ra trung tâm Sài Gòn chứ. Rồi vậy mình hỏi sống tới nhà mình đâu hỏi tới nhà đón cửa người ta luôn. Hỏi nhà đâu tới đón, tối nay đón luôn, tối nay đi theo luôn. hỏi đi hỏi nhà ở đâu? Nhà bạn ở đâu? Nhà em ở đường Hội Huê với Hoàng Văn Thụ à. Khúc Hoàng Văn Thụ quận Phú Nhuận. Gần lắm, từ em đạp đi đường Bùi Kiệm xuống là tới cái đường Nguyễn Kiệm xuống đó. Dạ. Đúng không? Đi Cách mạng tháng 8 cũng được. Cộng Hòa Cộng xuống. Hòa cũng Cộng được. Hòa xuống. Ngang sân bay là tới rồi. Thôi lúc đó mở app cho nó nhanh. Đi xe đạp mà còn mở app nữa. Rồi vậy được ha. Dạ. Hẹn tối nay nha. Dạ. Em thấy bạn gái sao? Nói coi cảm nhận thấy bạn gái sao nè. Dạ thì cũng dễ thương. Dễ thương. Dạ cũng hiền. Hả? Anh hỏi kỹ quá em không biết trả lời luôn á. Thì hỏi. Anh hỏi để người ta kết nối cho nó nhanh mà em thấy được không? Dạ được anh. Được hả? Dạ. Thấy khoái không? Dạ khoái. Có phái chả nước gì đó. Thôi bỏ đi. Nè em gái thấy Long sao? Dạ em thấy ảnh thật thà. Thật thà. Nói chung là em nghĩ là hãy cho nhau cơ hội làm bạn trước. Rồi nếu mà có duyên thì tiến tới. Rồi bây giờ Long hỏi bạn gái đi, là khoảng bao lâu thì em có thể kết hôn được? Em dự kiến là sẽ lập gia đình trong năm nay hay năm sau là. Cái này thuộc vậy như là nếu mà hai đứa mình cảm thấy là đúng thời điểm thì sẽ tiến tới thôi, chứ thực hiện là thời gian thì do bản thân mình phải tự trả lời á. Ok. Rồi bây giờ Long vạch kế hoạch cho bạn gái biết đi, giờ lấy nhau về ở đâu? Em có làm dâu hay không, nói cho bạn Lan Anh biết đi. Nếu như chúng mình lấy nhau thì ở đâu, nói đi. Nếu như mà cùng tiến tới hôn nhân, bạn có chịu về làm dâu? Tại vì mình cũng có nhà cửa. Dạ em không ngại chuyện làm dâu, chủ yếu là hai bên cùng chia sẻ. Thì nói chung hồi nãy anh có nói là cùng hỗ trợ việc nhà, thì nếu mà cùng nhau làm thì em không ngại. Ok, tại vì ở nhà mình cũng làm việc nhà nhiều lắm. Long giỏi mà, làm gì cũng được hết trơn á. Đó. Theo Long thì chừng nào đám cưới được nè? Thí dụ hai đứa tìm hiểu nhau được thì khoảng bao lâu thì Long sẵn sàng để đến hôn nhân? Dạ chắc năm sau đi anh. Để tìm hiểu hai bên cho tốt luôn. Đúng rồi đó. Mà giờ hỏi thiệt là có chuẩn bị tiền để làm cưới chưa? Dạ tiền hiện bây giờ là bị mẹ em gom hết để mà mua đất rồi. Không sao. Yeah. Đất sẽ lên. Sẽ có vốn làm ăn rồi có tiền mua nhà luôn, yên tâm, mẹ là mẹ tính vậy là đúng rồi đó. Ngon lành đúng không? Dạ. Mua đất được nhiều không? Dạ cũng được. Cũng được. Rồi giờ tính rồi lấy nhau rồi đẻ mấy đứa con. Dạ theo em thì chỉ còn một trai một gái thôi. Hỏi bên kia chịu hỏi người ta coi người ta chịu không? Nhiều khi người ta muốn 10 đứa sao? Và em thích con trai hay con gái vậy? Dạ em thì nói chung là con là phước trời cho, nên là nếu mà có thì bao nhiêu cũng được. Chủ yếu là có nuôi nổi hay không. Sao? Thấy sao? Thì cũng được thôi. Rồi. Dạ. Bây giờ nè, tiến tới nắm tay bạn Lan Anh ha. Đó. Lan Anh đứng lên đi nào. Dạ. Bỏ để con gấu xuống kia. Đưa đây chị Lan. Bây giờ hai đứa nắm tay nhau nè. Đứng sát dưới đây. Đây. Tay này. Đó. Bây giờ nhìn thẳng Lan Anh đi. Đó. Bây giờ cảm xúc của Long nắm tay Lan Anh thế nào? Có thấy tim đập mạnh hơn không? Dạ em bật chế độ rung bây giờ anh ơi. Lần đầu tiên nắm tay con gái đúng không? Dạ, tay rất là mềm. Mềm. Rung nãy giờ ha? Dạ. Bây giờ hai người thử ôm nhau nhẹ cái coi. Dạ thôi.
Không, quay phim lên ba em la. bạn bè cũng ôm nhau được mà. Đây nè, chú với Ngọc Lan vẫn ôm nhau được mà, không sao chứ. Vô. Không sao, đây nè, tôi làm mấy cái nè. Nè, Long nhớ nè. Đó. Đó. Thôi đó, thử coi nào. Đó, vô thử coi. Đứng yên nguyên. Xòe cái bàn tay. Sao quýu hết trơn rồi? Hả? Thấy sao Long? Dạ thấy đã. Lan Anh thấy sao? Dạ tay bạn hơi lạnh. Lạnh lắm. Dạ. Run quá trời luôn. Thật ra tụi em rất là dễ thương luôn á. Nè, tối hẹn mấy giờ cho tụi anh đi sau được không? Chị Lan có tới 2 chiếc xe đạp đua lận. Dạ sao cũng được. Anh với hẹn đâu bấm giờ, bấm vị trí, anh với Lan ngồi xa xa, có cần gì hỗ trợ thôi. Chứ tụi anh không đợi gần, không nghe gì đâu. Được không? Dạ được anh. Tối em đi không Lan? Đi luôn. Đi nha. Chứ thấy thương lắm. Thấy thương quá à. Mình phải lưu lại những khoảnh khắc lịch sử chứ. Ừ nha. Hẹn đâu vậy? Hẹn chút hẹn đâu báo nha. Dạ. Rồi rạo rực cảm xúc tim đập mạnh không? Dạ đập nãy giờ rồi anh phải không? Hả? Hát bài tỏ tình. Đúng rồi, hát bài tỏ tình. Nãy chuẩn bị mấy bài lần đúng không? Chuẩn bị 2-3 bài mà giờ cũng không có nhớ anh ơi. Hát tiếng Việt chứ không phải tiếng Anh. Bình tĩnh lại, mình hát Nắm bài hai tỏ tay tình. y như nãy, nắm hai tay như nãy. Đưa hai cái tay lên. Nắm chặt vô nhìn mặt em nha, đừng kêu bạn nữa nha. Dạ. Rồi, nói anh sẽ hát bài này tặng em để nhớ ngày kỷ niệm mình mới quen nhau. Hát tiếng Việt nha. Rồi, lấy hết sức nào, bình tĩnh lên nào. Tự tin. Có anh đứng kế bên. Bài gì ta? Bạn có thể gợi ý cho mình một bài được không? Giờ chờ đầu óc mình trắng trơn. Nếu mà khó quá mình hát bài Cả Nhà Thương Nhau đi. Hơi, không được. Bài gì đó bạn hay gì đó tư vấn cho bạn. Long hay hát bài gì? Ừ. Hả? Lời tỏ tình dễ thương. Tình dễ thương, đúng rồi. Là sao, mới đầu vô làm sao? Có thuộc được. Bài gì cũng được hết, bài gì cũng được, bolero gì cũng được hết. Bolero em nghe nhiều lắm nhưng mà giờ trắng trơn. Anh sẽ vì em làm thơ tình ái. Anh sẽ vì em làm thơ tình ái. Làm thơ thôi hả? Chứ không làm gì nữa hết hả? Có xây nhà xây cửa gì không? Lan Anh hát trước đi, Lan Anh hát trước đi. Hát tặng bạn trai bài đi. Bài gì đó? Em có chuẩn bị một bài tiếng Anh nhưng mà Không, tiếng Việt đi. Tiếng Việt. Ừ. Anh ơi em đâu dám nói khi con tim em đang bối rối. Những lần mình hẹn nhau, những lần không thành câu, biết làm gì giờ em nhận ra, từ thích thích thành yêu yêu rồi thương thương. Mong Dễ thương, dễ thương. Thương quá à. Em thấy thả tim. Tiếp đi. Đang nắm tay anh ơi. Không tay là tim. Tôi thả thôi, tôi thả. Muốn nắm luôn, không có muốn buông ra. Vậy chị Lan thả tim giùm. Thả tim. Thôi được rồi, về ghế ngồi đi. Dạ. Được rồi đó. Bây giờ Long để tay vô nút bấm nè, để tay phía sau nè. Đây đây, ngồi sát vô để phía sau. Đó, thấy cái nút bấm chưa? Dạ. Bây giờ thích thì bấm liền, không chờ đợi gì hết. Không? Thích thì bấm. Dạ bấm rồi. Bấm rồi hả? Rồi. Cô gái bên kia cảm giác rung động, cảm giác đây có thể là người để mình nương tựa bờ vai. Đây có nơi có thể là lan tỏa yêu thương, nơi có thể là chàng trai chăm sóc mình cho đến suốt cuộc đời, thì bấm ngay cái nút đó, bấm liền luôn, đừng chờ đợi gì cả. Rồi bấm luôn. Được rồi đó. Chính thức hai em đã hẹn hò với nhau. Đây, nắm tay vậy nè Long. Ta yêu nhau rồi nắm xen tay, xen kẽ nè. Đó, đúng rồi. Đã không? Dạ đã. Biết về nắm quen yêu lâu rồi ha? Ha? Dạ. Yêu thú vị lắm. Tối nay chở đi đạp vòng cho nó mệt chơi ha. Rồi ra ngoài chỗ phố đi bộ đó. Dạ. Lang thang hai đứa mua cà rem rồi ăn nha. Dạ. Có ăn cà rem lần nào chưa?
có mà sau này không còn ăn nữa tại vì sợ sâu răng. Sợ sâu răng. Ăn kem đi, thôi là ăn gỏi cuốn ngoài đường này kia ha, khô mực này kia ha. Ngoài phố đi bộ rồi có nhiều món lắm, bún bò Huế cũng có nè. Dạ. Nước ép trái cây cũng có nè, bánh lạnh cũng có. Có này chuẩn bị một ít kinh phí nho nhỏ nha. Dạ. Có chuẩn bị sẵn chưa? Dạ giờ cũng có. Có không? Dạ. Khoảng nhiêu? Dạ cũng khoảng 2 triệu. Ôi 2 triệu ăn hết con đường Nguyễn Huệ luôn á. Nếu cần tiếp tế là em nhá hàng cái là anh chị Lan chạy tới liền nha. Dạ. Hết tiền nói. Ăn mà hết tiền thì nói chị Lan với chú Linh. Chạy tới liền nha. Dạ. Rồi bây giờ nè, ba của Lan Anh đang coi truyền hình, em xin phép là thưa ba má đúng không Lan Anh? Dạ. Xin phép ba má và gia đình cho tụi con làm quen với nhau, rồi con hứa con sẽ chăm sóc Lan Anh thế nào đó, nói cho người lớn yên tâm đi. Dạ xin phép gia đình của Lan Anh cho con quen với Lan Anh. Con hứa con sẽ mang hạnh phúc đến cho bạn đó hàng ngày hàng giờ luôn. Thôi ơi, cho anh ôm em cái anh khoái em quá. Dạ. Khoái em quá, thật ra rất là có duyên luôn Lan Anh nha. Dễ thương vô cùng luôn, nắm tay tiếp đi. Đừng có buông tay ra nha. Giữ lại hạnh phúc này nha. Dạ. Lan Anh đừng ăn hiếp bạn Long nha. Ở đâu Lan Anh hiền mà. Dạ. Đừng ăn hiếp Long, đừng ăn hiếp Lan Anh nha. Dạ. Hai đứa phải yêu thương nhau suốt cuộc đời này nha. Dạ. Thấy không? Nhớ Rồi, là không có nóng tính, không có gia trưởng, có cái gì thì phải ngồi lại nói chuyện với nhau. Nghe không? Cứ cười tươi thế này như hồi nãy giờ là được rồi. Không có nóng giận, không có vội vã, không có gia trưởng, tất cả đều tươi như thế này, vui như thế này là chúng ta sống trọn cuộc đời này luôn nha. Dạ. Chúc hai em mãi mãi hạnh phúc, chúc hai em sẽ gặp thật nhiều may mắn trong cuộc sống này nha. Dạ. Đám Dạ cưới, em cảm ơn anh. đám cưới nhớ mời anh chị Ngọc Lan nha. Dạ chắc luôn. Chắc luôn, mời luôn chị Trúc luôn. Chị Trúc hả? Trúc Showbiz đó hả? Dạ. Trúc Showbiz đó người ta mời nhiều lắm, nó không đi đâu. Rồi Đúng rồi đó. bây giờ là quà tặng cho hai em nè. Cái này là sản phẩm của anh Quyền Linh, nước rửa tay, nước rửa chén, nước lau sàn, nước giặt xả, Amity là thân thiện đó. Dạ. Gửi tặng hai gia đình xài hết ra chợ mua ủng hộ. Dạ. Còn đây là bộ son Eureka do Thepina KOA gửi tặng cho bạn gái. Em cảm ơn. Đây là cốt súp gà, một sản phẩm của Quốc Việt Food, giúp cho món ăn thơm ngon, tròn vị, dễ dàng hơn trong quá trình chế biến. Dạ em cảm ơn chị. Tặng cho mỗi em một bếp từ Toshiba. Đây đem về nè, mình nấu cơm ăn ha. Dạ. Cái để cho nhà hai đứa xài chung nha. Dạ. Đừng bán nha. Có hư em cũng sửa được luôn. Được hả? Được luôn hả? Dạ. Trời, giỏi quá ta. Rồi còn gì nữa? Đây cuốn sách Hiểu về trái tim, hãy đọc nó để chúng ta cảm nhận tất cả những sự yêu thương chân thành. Đọc Hiểu về trái tim để vượt qua tất cả những dông bão trong cuộc sống. Học Hiểu về trái tim để ta yêu thương nhau nhiều hơn. Hai trái tim sẽ hòa quyện lẫn nhau, rồi từ đó sẽ sinh ra định lý là tình yêu của hai đứa với nhau. Dạ. Rồi. Chúc hai đứa hạnh phúc. Dạ em cảm ơn chị. Cảm ơn anh chị.